Vietcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Các bé Năng ơi, lòng đã tích đến nay được hơn 3.000 vote trên Mango Plus rồi nè. Hơi bị chăm chỉ đấy nhá. Còn bạn nào chưa tải app để săn vote mỗi ngày thì tôi ở đây để nhắc mạnh đó nha. Tải liên. Làm gì mà lâu thế nhỉ? Sắp đến giờ ra sân khấu rồi. Cốc. Ai đây? Nếu là thỏ thì cho xem tai nhá. Thế là Phúc Nguyên thì sao? Nguyên à? Thì cho xem cái răng sữa. Thì mở cửa ra xem đi. Hai BYD. Em đây, em đang lắng nghe. Mở cửa sổ phía sau bên phải. Ôi, đâu rồi? Ủa? Nguyên đâu rồi? Nguyên ơi! Nguyên ơi! Rồi! Cái mình! Không cho sữa không? Vô! Kinh nhỉ? Hôm qua riêu số như thế, hụp như thế mà nay vẫn sung thế. Sức trẻ mà, có gì ngoài năng lượng đâu. Cũng đúng. Nhưng mà biết thiếu gì không? Thiếu gì? Đẹp da. Ghê chưa? Hi BYD. Em xin chào à. Phúc Nguyên em làm anh đẹp trai hơn. Vâng, tạm biệt. Vâng được rồi, tự nhiên tạm biết. Ôi ông ơi. Dần nửa câu thôi. Thế là tự hiểu nhá. Không, nó có nói vâng rồi, là đúng rồi. Rồi. Hai BYD. Em đây, em đang lắng nghe. Hãy chỉ đường cho đoàn mình lên núi. Xin lỗi, câu hỏi này vượt quá khả năng của em. Lên thì lên luôn chứ, không khí nó mới mát chứ mấy anh cha này hot quá. Chưa biết là kết quả như nào, nhưng mà dù gì đi nữa ấy, tí nữa anh em cũng phải diễn hết sức, bung hết cỡ. Đương nhiên rồi, công này là phải hơn công trước chứ. Nhưng mà cũng shout out cho anh em là càng ngày càng tiến bộ nha. Cái ăn ấy nó vô thành một nhóm rồi. Nay tập thấy nhanh hơn được chứ nhiều. Dù kết quả có như nào ấy, thì anh em vẫn sẽ luôn tự hào, đúng không? Mãn nguyện là được rồi. BYD, tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3, đang mở bán vé chính thức trên Ticketpost. Năng ra chơi, series đồng hành cùng các tân binh, cười úp cười đau giờ giải lao. 21 giờ thứ 6 hàng tuần, xem trọn mỗi tập trên YouTube Year One Entertainment. Kén vươn mình, cất cánh bay cao. Xin được chào mừng quý vị khán giả đang cùng đến với công diễn 3 của chương trình Tân binh toàn năng 2025. Chào mừng quý vị khán giả quay trở lại với Tân binh toàn năng. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ 7 hàng tuần trên VTV3 và vào lúc 20 giờ 30 trên ứng dụng giải trí Mango Plus và hệ thống YouTube của Year One. Trước khi tập phát sóng buổi tối ngày hôm nay bắt đầu, cho phép chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến nhà đồng đầu tư và nhà tài trợ của chương trình. Xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến nhà đồng đầu tư Techcombank, sinh lời tự động, nhân rộng giá trị, mở lối tiềm năng. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kim Cương Lays, nét khoai tây số 1 thế giới. Tân binh có Lays, cuốn vui chọn show.
gửi lời cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Việt Nam, biểu tượng của hành trình vượt kỳ vọng, xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành với thế hệ âm nhạc mới tự tin tỏa sáng, vươn mình ra thế giới. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ bạc, nhãn hàng siêu cây từ nhà sản xuất Ace Cook đã đồng hành với Tân binh toàn năng. Sự đồng hành của siêu cây đã tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn đến nền tảng giải trí chính thức của Year One, Mango Plus, tương tác đỉnh nhất cùng Tân binh toàn năng tại Mango Plus. Tân binh toàn năng, it's showtime. Quý vị khán giả thân mến, nếu như ở tập phát sóng trước chúng ta đã được chứng kiến những phần trình diễn nghiêng về vocal vô cùng cảm xúc đến từ Phoenix và nhóm tân binh thăng cấp, thì ở tuần này sân khấu của chúng ta sẽ chờ đợi những phần trình diễn bùng nổ với kỹ thuật trình diễn điêu luyện, các tiết mục trình diễn nghiêng về performance. Và các bạn thấy họ có phải là 11 người không ạ? Hay là một gia đình ạ? Và tôi cũng tin chắc rằng khi tất cả đã hòa làm một thì chúng ta sẽ có nguồn sức mạnh để vượt qua mọi thử thách, được không ạ? Kết quả vẫn đang chờ chúng ta ở phía trước. Hãy nhìn thẳng vào khán giả. Khán giả sẽ là những người nói cho các bạn biết các bạn có vượt qua được thử thách này hay không. Hãy cùng chúng tôi đến với kết quả vòng 1 của công diễn 3. Số điểm bình chọn mà khán giả dành cho nhóm tân binh thăng cấp sau tiết mục Real Talk. Xin mời. Liệu các tân binh của chúng ta có vượt qua được thử thách hay không? Thành công hay thất bại? Nếu thành công, 3 thành viên sẽ được giải cứu. Ba anh em hãy yên tâm, anh và tất cả anh em ở đây sẽ mang anh em trở lại được, chắc chắn. Vâng, xin được chúc mừng cho các tân binh thăng cấp của chúng ta. Với kết quả trình diễn trên sân khấu của vòng 1, các bạn đã chính thức phá băng thành công và đưa các thành viên trong đội hình tân binh thăng cấp của mình trọn vẹn đi tiếp vào vòng sau. Chúng ta cùng hy vọng những phần trình diễn bùng nổ ở vòng 2 của công diễn 3 với sự tham gia đầy đủ của các tân binh thăng cấp. Và ngay bây giờ hãy cùng chúng tôi tiếp tục đến với hành trình rực lửa của vòng 2 với 2 tiết mục performance bùng nổ đang chờ đợi ở phía trước. Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng chào đón trên sân khấu phần trình diễn của nhóm nhạc Aku đến từ Hàn Quốc. Xin mời. 네, 우선 일단 이 Awesome이라는 노래 자체가 굉장히 신나고 또 이제 저희의 인트로에서 보여줄 수 있는 강렬한 에너지가 독특한 곡이라고 생각을 해서 일단 Awesome을 꼽았고요. 일단 이 Awesome이라는 노래가 주는 이 긍정적이고 힙합적인
어썸이라는 노래가 저는 이 긍정적이고 힙합적인 에너지가 이제 인트로 곡에서 이제 관객분들을 확 사로잡을 수 있는 노래라고 생각해서 어썸을 골랐습니다. 우선 평소에 일상생활에서 일어날 수 있는 약간 불운조차도 그냥 우리는 어썸하게 넘긴다, 그냥 어썸하게 넘기자라는 그런 메시지를 전달해보고 싶습니다. Ok, bây giờ tụi em sẽ cho mọi người thấy cái sự quyết tâm của tụi em. Ok, ha나, 둘, 셋. Quyết tâm, quyết tâm, quyết tâm. Hôm nay có mì nè. Gói mì siêu to khổng lồ. Mì siêu cay. Ê, nhìn y chang gói mì luôn. Gói mì mà. Y chang luôn nè. Ê, mì mà. Ôi. Thành mì quá à. Cái này mà có một bát mì ăn trước khi lên sân khấu thì cũng quá đã ha. Ăn 3 ngày 3 đêm luôn á. Mì mà. Ê, câu bỏ đây. Vị bò, vị bò. Đấy. Vị hải sản, hải sản. Hải sản. Cay mà vòng tay đỏ luôn này. Mình chưa cay. Cay mà đỏ luôn. Rồi anh em tập trung xem cười cũng vậy nè. Quá. Let's go King. Ladies and gentlemen, now on stage, Aku with the song Awesome. 하얀색 쿨이 더럽혀도 awesome. 초록색으로 물들어도 awesome. 그저 laugh it up 별거 아니야 That's all. Cause you do it like that, 짜증날 때 구겨진 얼굴은 펴고 Repeat it now. Put up 2 fingers in the air like awesome. 외쳐봤다든지 no option. 피할 새도 없이 새로운 아침을 맞지. 가끔 이런 생각까지 들어 I'm unlucky. 지옥했어 매일 사람들 속에 벌써 기빨렸어. 내 눈앞에서 벗으려 놓쳤을 때 상도 없이 비가 쏟아질 때 What's wrong with me today? Like that. 숨소리나 괜히 흐린 날씨 탓이나 hey. 상관없어 중요한 말 소리치고 말해봤자 의미도 없잖아. Just desire and inspire. Get higher with that smile. 입꼬리 올려봐. Everybody went to awesome. 이어폰 한쪽 사라져도 awesome. 내 핸드폰 깨먹어도 Girl don't laugh it up 별거 아니야 Cause they do it like that, 짜증날 때 구겨진 얼굴은 펴고 Repeat it now. Put up 2 fingers in the air like awesome. with your 버터같이 Don't be for body 별로일까. 네 하루를 뺏기지 마. 어차피 네가 퍼진 불 유쾌하게 아시나 스쳐가는 just a few minutes. 그뿐이야 머물기엔 찰나의 moment. switching up 바꿔 분위기 just gotta do it. You gotta 고개를 까딱하면서 say it's awesome. Awesome. A-double-R-C we are awesome now. 뛰어넘지 소란들 jumping with your 우린 언제든지 상관없어 중요한 날 가볍게 더 털어내고 Everybody with your awesome.
Thank you. I want to see it. Oh, of course. Yeah. What's that? This is our gesture. Yeah. It means we arc. This stands for A. Ah. Yes. We arc. Yeah. Yes. Woo! Can you teach us how to do that? Okay. So this is how we do it. First, you put your 2 fingers like this and make a W and cross it and make an A. So we do it like this. We arc. We arc. Yay! Thank you. Woo! 3, 2, 1. We arc. Woo! Now we get it. Vâng ạ, bây giờ thì chúng tôi đã hiểu những cái cử chỉ rất là đáng yêu từ đầu chương trình đến giờ mà AQ đã mang đến cho tất cả chúng ta. Và giống như là slogan của nhóm với những sự kết hợp của A, R, C chính là Always remember the real connection. And we get it. Thank you. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã thực sự có những sự kết nối, đó chính là âm nhạc, phải không ạ? Các bạn khán giả cảm thấy như thế nào về tiết mục trình diễn vừa rồi ạ? Có awesome không ạ? Và không biết là trải nghiệm ở sân khấu của Tân Minh Toàn Năng lần này có gì khác với những sân khấu trước đây mà các bạn đã từng trình diễn không ạ? Dạ thì đến tận bây giờ thì tụi em đã hoạt động được khoảng 1 năm và đang rất là chăm chỉ nỗ lực trong việc hoạt động tại Hàn Quốc. Trong thời gian vừa qua thì tụi em đã tham gia rất là nhiều sân khấu âm nhạc của Hàn Quốc và cũng như là dạo gần đây là có cả đi fan meeting tại Nhật Bản. Đây là lần đầu tiên em và nhóm trở về Việt Nam để tham gia vào một show sống còn, một chương trình lớn như thế này thì tụi em cảm thấy rất là đặc biệt và khá là hứng thú với chương trình này. Và khi mà được xem các bạn Tân Minh Toàn Năng trình diễn tại sân khấu ở đây thì tụi em nghĩ là trong thời gian ngắn như vậy mà các bạn có thể tập luyện và cho ra những sân khấu rất là tuyệt vời như vậy đến các fan Việt Nam thì tụi em rất là ngưỡng mộ luôn. Và cũng rất là mong mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ cho AQ, Phoenix và cả các tân binh thân cấp nữa nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Nhưng mà bên cạnh sự dễ thương ở trên sân khấu thì chúng tôi cũng biết rằng các bạn là một đội nhóm rất kỷ luật và khi mà các bạn tập luyện cùng nhau thì rất là khó tính. Nhìn những gương mặt mà ai cũng cười tươi như thế này thì không biết là ai là người khó tính nhất nhóm nhỉ? 제 생각에는 I think so. 조이한. Is you. Các bạn áo đen ở nhảy đỉnh thực sự. 왜냐면은 일단은 메인 댄서이기 때문에 약간 뭐 동선이나 뭐 이런 디테일들을 많이 잡아주곤 하는데 그래서 그런지 오늘 무대 완전 멋있게 했다. Vâng ạ. Thế bạn Chehan có công nhận điều đấy không ạ? Chehan 인정해. 저도 인정합니다. 오늘 무대 Ngay bây giờ, nếu như mà để dành cho các fan của chúng ta có một động tác highlight trong phần trình diễn vừa rồi để các bạn ấy có thể nhớ hơn phần trình diễn của các bạn thì đó sẽ là động tác nào ạ? Bài hát vừa rồi là Awesome thì trong bài hát này tụi em có điểm nhấn đó chính là Everybody with your awesome. Đây là điểm nhấn của bài. Nên là Chehan đang luyện thô 오케이. 보여줄까? 오케이. 카운트 세주면 1, 2, 3, ok. 3, 2, 1 3, 2, 1, ok. Không biết nữa, không có nhớ. Ok. 3, 2, 1. Everybody with your awesome. Yeah. Awesome. Mọi người cùng làm tụi mình, cùng với tụi mình nhá. 3, 2, 1. Everybody with your awesome. Cảm ơn mọi người. Vâng ạ, rất là dễ nhớ. Very remarkable. Vì Linh hy vọng rằng là sẽ được gặp lại nhóm nhạc AQ ở Việt Nam vì chúng tôi mong muốn đây không phải là lần đầu tiên và duy nhất mà các bạn sang Việt Nam. 우선 이제 저희 마티 형, 끼엔 형의 고향에 와가지고 이렇게 베트남 팬분들 계시는데 이게 저희 무대를 온전히 많이 보여드릴 수 있어서 너무 좋았고 다음에 꼭 기회가 된다면 더 많은 무대, 더 많은 퍼포먼스 여러분들께 보여드리고 싶습니다. 꼭 다시 봐요, 여러분. Và một lần nữa xin được cảm ơn AQ. 둘, 셋. Cảm ơn mọi người. Yêu mọi người. I love you. I love you. I love you. I love you. Cảm ơn mọi người. I love you. Bye bye.
Bye bye. Thank you. Thank you. Great job, great job, great job, great Cảm ơn mọi người. job. Yeah. Awesome, awesome. Ngay bây giờ sẽ là lúc mà chúng ta thể hiện quyền năng của mình. Các bạn khán giả sẽ bình chọn cho tiết mục trình diễn vừa rồi của Arthur như thế nào. Có awesome như chính tên gọi của bài hát này hay không? Thời gian bình chọn xin được phép bắt đầu. Hai, một, đóng cổng bình chọn. Bài này năng lượng tươi chéo á. Năng lượng duy trì đỉnh thiệt. Từ đầu bài cuối bài. Bà còn nhiều động tác rồi chứ. Mới vô intro vậy quá trời luôn. Vừa intro vậy quá trời. Chính là bài này đặc biệt ở intro, cũng đặc biệt ở intro. Mà cảm giác cũng đồng đều quá. Năng lượng cũng giống nhau. Cũng gọi là một đối thủ đáng gờm của anh em mình đấy. Mà cái vòng đấu công diễn này của mình rất là quan trọng nữa. Nó không chỉ là chiến thắng dành cho bản thân ai cả, mà còn là chiến thắng dành cho tất cả mọi người ở đây. Nên là anh nghĩ là anh em mình nên hết mình ha. Ok, chiến thôi. Nước này rồi thì sợ những anh em lên. Lên. 1, 2, 3. Nước vỡ làm lại. Đi thôi. Sau phần trình diễn cực chất đến từ nhóm quốc tế, đã đến lúc chúng ta cùng bùng nổ lần nữa với những chiến binh trẻ tuổi đầy máu lửa đến từ Việt Nam. Gần như là mỗi vòng bọn em lại có một cái kiểu đội hình khác nhau, số lượng tham gia bài khác nhau. Nên là bọn em vẫn có những cái lỗi nho nhỏ. Tình trạng hiện tại của bài Gương thì đang khá là trộm vía về tinh thần, về kỹ năng, mọi thứ thì em thấy khá là ổn. Cố làm cái quanh lên thẳng phát luôn, nó chạy ra nào. Dù là từng hàng vây quanh. Đúng rồi, tự tin lên. Anh em hàn huyên tí đi nhỉ. Tâm sự tí. Trời ơi, Khổ lắm, gọi mãi không dậy. Chịu đấy, chịu. Ê, kinh nghiệm của leader cũng chịu thôi. Anh đâu bao giờ kêu đâu. Em không dám kêu nữa rồi. Đồng Hoàng ơi, hồi xưa ấy, em có một nhóm bạn chơi thân cực, 4 đứa. Xong rồi biết gì không? Nghe nói nhỏ cho. Biết gì không? Này gì đấy? Ông chơi điện thoại y hệt như anh. Xong em phải ném nát bét luôn. Ôi trời trời đấy. Thôi bây giờ anh sẽ gói cái điện thoại này lại để em không lo ra nữa. Bây giờ ông cứ lo ra ngoài ông chơi thôi. Thế đó được rồi. Nhân tiện bị thư điện thoại thì em tạo ra một trò chơi cho 4 anh em mình cùng chơi. Được. Bây giờ anh em mình hát nối. Không có gì phải lo hết. Anh mở cái gói bánh này ra là cuốn bay mọi thử thách luôn. Lên! Lên luôn. Em bắt đầu trước nhá. Ánh trăng dần khuất sau khu rừng, chạy theo sau lưng anh ký ức không thể quên. Vì sao Bắt bông chưa cao. Bắt chưa cao rồi. cao quá rồi trời ơi. Rồi. Ánh trăng dần khuất sau khu rừng, chạy theo sau lưng anh ký ức không thể quên. Vì sao cơn mưa đêm qua không ai nhắc về chuyện đôi ta. Giỏi quá. Ta khó phết đấy. Để vòng này đi Lâm Anh. Khó đấy. Ta cái shot, ta cái shot baby. Đơ cái mặt ra luôn, xịt keo luôn. Gì hả? Shot, ta cái shot. Lại. Shot, Take a shot. Take a shot. Run baby, better run baby, better run baby. baby à? Đây rồi, hóa
tất cực bạch. Baby muốn chọn tôi ranh giới của anh. Like a star. Khu vực trong đầu anh vang vọng lên I bet you can. Come down. Lady, tặng em một điều so crazy. Calm down, oh lady. Đấy, từng cái lady thôi. Hai hưởng các bạn này. Lady hả? 3. Đâu. Hai. Đây là có rồi. Lady, na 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 lady, na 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 lady. Wow. Đừng đổ tại cho gió, baby. Baby, beautiful girl, beautiful girl. Quân anh là chính em baby, là chính em baby. Beautiful girl, beautiful girl. Hàng giữa hai chiều người chỉ có em trong mắt anh. Hay quá anh. Nhiều lần nghe em kể về anh ta bằng đôi mắt lấp lánh. Lánh. Chị lánh khó lắm á. Lánh đừng. Ra chưa? Cứu tôi trời ơi. 3, 2, lánh 4. Phát. Mê mà. Hứa không lo ra để niềm vui trọn vẹn. Thua thì thua nhưng mà này, thua thì em nhận nhưng mà không phải là do em lo ra đâu, không phải như lo Hoàng đâu, mà do em ăn lây cuốn vào đây. Thế thì có like thì sao? Cuốn vui chọn show. Đây sẽ là tiết mục performance cuối cùng của vòng 2, nơi tân binh thăng cấp mang tất cả năng lượng, cá tính và ước mơ của mình lên sân khấu với phần trình diễn của tiết mục Gương vỡ làm lành. Wow. Hờn anh em để trong lòng, nói ra cho nhẹ tấm lòng em ơi. Tình kia có lúc trời vời, gần lại một chút lại khơi mặn nồng. Ôi cái tình duyên nó trời cao, định buông mà sao con không làm được. Anh lưu lại một nửa vô con tim cháy sửa, ôi đôi khi chỉ biết ước bên trong đã kia sự vuông khối lại một lũ ghi thêm một lá cam từ từ. Mà thôi chẳng làm sao gương có thể làm lành nhặt đi đừng để xanh. Ơi ơi làm sao gương vỡ lại lại, biết thế anh nhịn cho nhanh bỏ cái tâm trí xuống dốc không phanh. Ơi ơi lại như cơm nước bánh chanh, nhường cả lóc không canh đời anh đơn chiếc ôm tấm áo manh. Anh biết lỗi rồi, bao nhiêu những lời than nôi, cưng em chỉ có mỗi tôi, xin baby đừng nói cứ như anh là mất từng tôi. Biết là anh em có cái tôi riêng nhưng người yêu dỗi thì không nên đâu, tôi dặn anh em này. Lùi một bước, nhìn nhau một tí có mất gì đâu. Lùi một bước, nhìn nhau một tí có mất gì đâu. Dù là giận hờn vây quá, anh yêu thương nhiều quá sao nỡ thành bài. Để việc dỗ dành cho ai, ngồi cho thật nhanh gương vỡ làm lại. Bảo bối à, bực mấy cái coi. Yeah, anh xin phép được làm quen hỏi từ gentleman ta ăn kem ở Wonderland. Ngồi ngắm phố đi sang tiền, trên tay em là Hermes, em thích thì mình kêu thêm. Muốn gì anh đều có thể chiều, những cái nét vu vơ của em làm mình khó chịu. It's real, tình này không phải điều, thiếu em, nhạc này là hết feel. Anh về nhặt mạnh tình tan mơ màn miên man. Trước giờ hò hẹn tràn lan khi đàn anh van muôn ngàn bé bang. Mình anh ngồi đây thơ than, em gì ơi muốn xem ngò ngàng. Thôi chẳng làm sao gương vỡ thì làm lành nhắc tí từng đời dài. Ơi ơi làm sao gương vỡ lại lành, biết thế anh nhịn cho nhanh ôi cái tâm trí xuống dốc không phanh. Ơi ơi lại như cơm nước bánh chanh, như ăn cá lóc không canh đợi anh đơn chiếc ôm tấm áo manh. Anh biết
lỗi rồi. Bao nhiêu nhưng lại thắn nỗi. Cưng em chỉ có mỗi tội, xin baby đừng nói cứ như anh là một thằng tôi. Biết là anh em có cái tôi riêng nhưng yêu dỗi thì không nên đâu, tôi dạy anh em này. Lùi một bước, nhịn nhau một tí có mất gì đâu. Lùi một bước, nhịn nhau một tí có mất gì đâu. Dù là dần hơn vây quanh, yêu tôi nhiều quá sao nỡ tanh bành. Để viết số dành cho anh, muốn trở thành nhanh gương vỡ làm lại. Nhìn nhau một tí thì có mất gì đâu. Lùi một bước, nhìn nhau một tí thì có mất gì đâu. Dù là dần hơn vây quanh, yêu tôi nhiều quá sao nỡ tanh bành. Để việc số dành cho anh, muốn trở thật nhanh gương vỡ làm lại. Xuất sắc. Vì đây là một bài hát rất là hay rồi nên là cái việc từ việc chia câu, sắp xếp làm sao, rồi cái cách hát ra làm sao nó cũng đã là một cái vấn đề nó rất là nan giải rồi. Thế nhưng mà khi mà trải qua tất cả những cái điều đấy, trải qua những ngày tháng tập luyện rồi training các thứ để đến được một cái sân khấu như ngày hôm nay với đầy đủ toàn bộ âm thanh, ánh sáng, quần áo rồi mọi thứ, thì mình cảm thấy đây sẽ là một cái thế hệ mà các bạn sẽ tiếp bước những đàn anh đàn chị mà mang những cái màu sắc, những cái hơi thở của thế giới hòa quyện với âm nhạc và hơi thở của Việt Nam, những cái âm hưởng nó rất là đặc trưng của Việt Nam, mà các bạn sẽ là những người lưu giữ nó và phát triển nó. Và mình rất mong rằng chính các bạn với những cái bạn trẻ như bây giờ thì sẽ tiếp nhận những cái đó được sớm và lan tỏa những cái đó ra cho các khán giả trẻ cũng như là các bạn fan của các bạn. Vâng, xin cảm ơn mọi người, chúng mình là Tân Bình Thăng Cấp. Cho chị mượn đến quạt được không? Nãy là mình thấy là kết thúc tiết mục á, có những người thì rất là thư giãn, nhưng mà có mấy người đứng ở phía trước này này, cầm quạt và run như thế này luôn. Cách này là cái cách rung mà tụi em muốn làm với là, tại vì tua cuối đoạn nhạc có một cái tiếng chuông, cái tinh thì tụi em muốn rung cái quạt cỡ này. Vâng. Bây giờ là tất cả chúng ta tạo ra hiệu ứng rung ngân là xuyên suốt khán phòng chúng ta luôn ạ. 1, 2, 3. Đấy mới chỉ là một đạo cụ rất là nhỏ trong số rất nhiều đạo cụ được các tân binh của chúng ta sử dụng trong tiết mục trình diễn vừa rồi thôi. Ai có thể chia sẻ cái ý tưởng của những sắc màu đang hiện diện trên sân khấu này ạ? Ra thì khi mà nhận được cái bài hát này á, thì tụi em thấy wow, đây thực sự là một cái bài hát mà tụi em đang tìm kiếm rồi. Một cái bài hát mà tụi em có thể truyền tải đúng với tinh thần của người Việt Nam đến các bạn khán giả. Nhưng mà tụi em còn muốn làm nhiều hơn vậy. Lần này tụi em muốn dùng chất liệu âm nhạc, có một chút chất liệu dân gian Việt Nam trong đó để kết nối nhiều thế hệ với nhau. Và em hy vọng là ngoài các bạn trẻ ở đây cũng vậy đã yêu thích tụi em rồi, em hy vọng là cái bài hát này sẽ được các anh, các cô, các chú, các anh chị yêu thích nhiều hơn nữa. Và có thể là những cái trang phục này nó hơi mới mẻ, nhưng mà em hy vọng là mọi người sẽ thích cái sự giao thoa, cái sự phá cách, cái sự kết hợp độc đáo này. Mọi người thấy có lạ mắt không ạ?
Cảm ơn mọi người ạ. Chúng ta sẽ phải nói thêm về cả phần trình diễn liên quan đến bài hát, giọng hát, bản phối nữa. Linh đã nghe thấy giai điệu của Đàn Nguyệt, của Trống Dân Tộc. Và cả cách hát của các chàng trai của chúng ta cũng rất là khác so với những cái tiết mục trình diễn thông thường. Xuân Nguyễn, Sơn chắc là nắm rõ nhất phần này. Thực sự lần này bọn em muốn là bọn em sẽ không hát như những cái cách bình thường chúng em hay hát nữa. Và tại vì bọn em làm những cái thế hệ âm nhạc tiếp theo, nối tiếp những cái truyền thống của cha ông đã đi trước. Em, một người con sinh ra tại miền Bắc, em rất là muốn là sẽ có văn hóa, bọn em sẽ pha được những cái văn hóa vào những cái câu hát của bọn em. Và tất cả anh em ở đây đều đã rất cố gắng để có thể hát lên những cái câu hát mà nó nghe nó rất là Việt Nam nhất có thể. Và mọi người thấy anh em hát có hay không ạ? Luyến lấy hơn mọi khi, đúng không? Chị có cảm nhận được cái sự khác biệt trong cách thể hiện của bọn em. Và chị nghĩ là đây là một cái cách thể hiện rất là mới mẻ và nó vượt thoát khỏi những cái concept thông thường về những ca khúc được gọi là dân gian hiện đại. Một tràng vỗ tay một lần nữa cho các tân binh của chúng ta. Có một điều quan trọng nữa bên cạnh chuyên môn, đó chính là luật thi rất khắc nghiệt của tân binh toàn năng. Tâm lý của chúng ta ở vòng này như thế nào sau cái phần trình diễn này? Xin chào các mọi người, em là Minh Tiên. Em vừa mới được các anh em giúp đỡ em có thể được rã băng. Em rất là trân trọng điều đó. Ai hỏi em có tự hào hay không thì em thật sự rất tự hào về anh em. Lúc mà nhận kết quả đóng băng á, thì anh Đông Quang có nói với em là bây giờ mất hết 2 người perform mạnh rồi, là em và anh Quân Bi, và một vocalist rất là mạnh là anh Minh Hiếu. Thì em mới nói mọi người là mọi người đừng nghĩ như vậy. Mọi người đi đến đây rồi, ai cũng đã rất là phát triển và cố gắng, nên là đừng có nghĩ thiếu ba tụi em là không có trình diễn được. Và thật sự hôm nay em thật sự rất là tự hào về mọi người. Em cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và em mong rằng cái phần trình diễn Gương Vỡ Làm Lành này sẽ giúp cho mọi người hiểu thêm một phần nào về tinh thần của nghệ sĩ trẻ Việt Nam. Và em mong là mọi người sẽ đón nhận ca khúc Gương Vỡ Làm Lành này ạ. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Và Linh tin rằng là nhiều hơn cả những cái trải nghiệm, những cái tâm tư cá nhân là mong muốn được mang đến những gì tốt nhất cho quý vị khán giả. Trên hành trình này thì còn cả một chặng đường dài phải cố gắng và cống hiến. Hãy gửi lời chào đến quý vị khán giả để chúng ta cùng đến với phần bình chọn ạ. 1, 2, 3. Cảm ơn mọi người ạ. Nhớ bình chọn nha mọi người ơi, bình chọn nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Hay quá. Hay quá. Rõ mối nice. Bình định rồi. Bà bố là nghe không rõ lắm đúng không? Không rõ mà, rõ luôn. Ok. Ui, em không biết là có quả nói intro đấy không? Hay không? Hay. Đỉnh ấy. Sao? Nước. Nung sông nước. Nước đấy. Anh rất là tự hào về các em luôn đấy. Thề. Nó khóc hôm nay có hôm nay rơm. Ok, hôm nay tuyệt vời luôn đấy. Nói chung là riêng cái công này anh rất là tự hào về mấy đứa luôn. Kiểu nhìn thấy cái năng lượng với cả nhìn thấy mọi thứ mà các em trình diễn ở trên sân khấu ấy, là anh thực sự rất là xúc động. Đây là anh nghĩ là cái cảm giác của anh ngày hôm nay nó hơi khác với 2 công diễn trước. Có lẽ là cũng là một phần là do cái công này mình có cái kiểu phải phá băng rồi với cả sống còn ấy, nên là cái cảm xúc của anh nó cũng khác. Nhưng mà anh nhìn thấy là cái tinh thần của các em hôm nay rất là tốt. Đa phần là tất cả mọi người đều rất là tốt và rất là cháy. Rồi, chúc mừng anh em. 1, 2, 3. Chuẩn bị thành công. Trong bài Gương Vỡ Làm Lành lần này thì bọn em không hẳn là đem thuần túy văn hóa dân gian Việt Nam lên sân khấu. Bọn em đã
đã nghĩ và pha trộn rất nhiều để có thể link đến cái thế hệ của tụi em nhiều hơn. Nó sẽ có cái lém lỉnh, nó sẽ có cái sắc sảo, nó sẽ có một cái phần nó sáng bừng lên của dân ca Việt Nam, của âm hưởng dân gian Việt Nam ở một góc nào đó, ở một chỗ nào đó trong bài. Và đa số phần còn lại khán giả sẽ thấy được là cái nguồn năng lượng cũng như là cái âm nhạc hiện đại bọn em mang đến, chứ không phải là thuần dân gian Việt Nam ở trong đó. Ví dụ như phần mở bài intro là phần mà em cũng như là các anh em rất tâm đắc và có thể là đem đến cho mọi người một cái làn điệu, một cái câu ca dao tục ngữ thành ngữ và em đem lên sân khấu như một cái niềm tự hào. Và đến phần giữa bài nó là phần hiện đại, nó là những cái ca từ hiện đại dễ gần gũi hơn với khán giả. Phần mở đầu của Hữu Sơn thì là 4 cái câu thơ mà Sơn cũng có nói với mình từ trước. Nhưng mà đến khi lên sân khấu này thì mình với hiệu ứng của ánh đèn rồi tất cả mọi thứ thì với cái sự dí dỏm của Sơn thì nó lại càng làm cho cái bài hát nó thêm tò mò. Khi mà Sơn đi ra và nói 4 câu đấy là mình đã kiểu cảm thấy là đây rồi, ăn điểm chính nó. Quý vị khán giả thân mến, và ngay lúc này sẽ là khoảng thời gian để quý vị bình chọn cho tiết mục trình diễn performance vừa rồi đến từ nhóm các chàng trai tân binh thăng cấp. Và cổng bình chọn chính thức mở ra. Xin mời quý vị khán giả hãy bình chọn cho tiết mục mà mình yêu thích. Xin mời. Thời gian bình chọn đã hết. Tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng đến với phần bình chọn cá nhân dành cho các tân binh. Cổng bình chọn cá nhân sẽ là nơi để ghi nhận những ý kiến, những tình cảm của quý vị khán giả dành cho các tân binh của chúng tôi sau cả một hành trình dài mà Công diễn 3 đã mang đến rất nhiều những phần trình diễn trên sân khấu. Ba, 2, 1, đóng cổng bình chọn. Và ngay trong buổi tối ngày hôm nay, để đáp lại những tình cảm yêu mến của các bạn khán giả thì show diễn của chúng ta chưa dừng lại ở đây. Công diễn 3 đã trải qua rất nhiều những rung động cảm xúc trên sân khấu, rất nhiều những giây phút tưởng chừng không thể vượt qua, nhưng các tân binh thăng cấp của chúng ta đã thực sự chứng tỏ được bản lĩnh của mình. Và giờ là lúc mà chúng ta sẽ cùng chìm đắm cho âm nhạc, nhưng không phải là để bình chọn, không phải là để ganh đua hay thể hiện bất kỳ một điều gì, chỉ là để không gian của chúng ta được thư giãn hơn. Nếu như nhóm nhạc Á Cử đến từ Hàn Quốc đã mở đầu cho Công diễn 3 bằng những phần trình diễn bùng nổ, thì nhóm nhạc sẽ khép lại Công diễn 3 không ai khác chính là Phoenix. Năng ra chơi series đồng hành cùng các tân binh cười ức cười đau giờ giải lao. 21 giờ thứ 6 hàng tuần, xem trọn mỗi tập trên YouTube Year One Entertainment. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3, đang mở bán vé chính thức trên Ticket Box. Năng tổng series đồng hành cùng tân binh toàn năng giai đoạn chính thức, phát sóng lúc 20 giờ 30 thứ tư hàng tuần trên YouTube Year One Show. Ngay bây giờ sẽ là tiết mục chào kết đến từ Phoenix.迈着1、2不去疯掉，睁大眼睛 look at me now， 焕然一新不再被你叨扰，听好记牢 watch out， 爱情别当成玩物，和你不只是称呼，真心为了你付出，你说那些你从不在乎。翻译，你还想要什么样的惊喜 baby？ 以前两个小码头，默默无名，现在走入人人风，贡献量力 let's watch， 你不习惯那没你的生活，不期盼你会回头，不情愿才没过多久，终究耐不住寂寞。这世界就算再曲折，手上呀总会变甜。You know， 像是火凤凰 on fire。Oh sorry， hey man，watch me，look at me now。Look at me now， 都是拯救我的解药。
也会疼，留下疤痕你也不用负责任。不停地说着他想你有多深，空虚无奈觉得很还是会怕你孤独，也舍不得看你哭。是我对你过于狠毒，同情心泛滥不？到底我专心一着，或只是你无法琢磨。现在的生活全都剩我自己掌控。不习惯那没你的笑话，不只怕你会回头。不承认又没过多久，想做的把心坏喽。这世界就算再曲折，手下牙总会变甜。You know， 像是火疯狂 on fire。Oh sorry, hey man, watch me. Look at me now. Look at me now. 都是拯救我的解药。Look at me now. You better watch out. You better watch out. You better watch out. You better watch out. Look at me now. Look at me now. 都是拯救我的解药。Look at me now. Đẹp á. Ăn tiền quá đi. Watch out, watch out. Anh Quang, cái này nhóm này làm mình bất ngờ nhiều nhất á. Đều quá. Ý là ban đầu á mình nhìn á thấy không có gì đặc biệt, nhưng mà coi trực tiếp á mới thấy tất cả mọi thứ đều đồng đều luôn. Sức mạnh của sự trưởng thành. Yeah, sức mạnh của tuổi trưởng thành. Ôi, visual đẹp quá. Bài này hồi nãy mà đấu thì á. Thì thôi vé luôn á. Bài này hồi nãy mà đấu là suy nghĩ á. Đó, sexy là look at me now. Em anh, đâu là phải có kiểu chậm chậm. Pháo hoa và tay đây trên sân khấu, và đây là phần thưởng không chỉ cho những người nghệ sĩ mà cho những giây phút chúng ta đã đắm chìm cùng với nhau trong âm nhạc. Buổi tối ngày hôm nay với công diễn 3 của chương trình Tân binh toàn năng 2025, chúng ta đã chứng kiến những cá tính âm nhạc khác biệt, những tiếng nói tiêu biểu đại diện cho thế hệ Gen Z, dám thách thức bản lĩnh, bứt phá chính mình, và đặc biệt là họ được gặp gỡ những người khán giả quá dễ thương, quá tuyệt vời. Và một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn khán giả đã ủng hộ và cổ vũ cho Tân binh toàn năng. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón lên sân khấu những người đứng đằng sau thành công của các nhóm nhạc quốc tế, những người đã mang những phần trình diễn bùng nổ nhất đến với chúng ta. And ladies and gentlemen, now on stage I would like to invite the representative from Aku, Mr. Han Jung-soo, the head of the Music Entertainment Division of Mystic Story. And the other one, the representative of Phoenix, Miss Vicky Chan, Phoenix Manager. Hai vị khách mời ngay lúc này trên sân khấu là những người đứng đằng sau thành công của những nhóm nhạc quốc tế, với công lao thầm lặng gây dựng nên cả một sự chuyên nghiệp, cả một cái hành trình phấn đấu rất là bền bỉ của các nhóm nhạc quốc tế. Các bạn có thể dành cho một tràng vỗ tay thật lớn như lời chào của những người Việt Nam, lời chào của nước chủ nhà gửi đến những bạn bè quốc tế của chúng ta. Anh chị cảm nhận như thế nào về phần trình diễn của nhóm nhạc của mình tại sân khấu của Tân binh toàn năng buổi tối ngày hôm nay, cũng như phần trình diễn của nhóm Tân binh thăng cấp đến từ Việt Nam ạ?
우선 백기엔의 고향인 베트남에서 아크가 다 같이 이렇게 많은 팬분들과 그 관중분들 앞에서 공연을 하게 돼서 저는 개인적으로 너무 감격이고요. 그리고 정말 많이 와야겠다라는 생각을 했고 저희 멤버 전원도 그리고 저희 스텝 전원도 베트남에 올 때마다 너무 기분이 좋고 실제 고향에 오는 것 같은 느낌이 들어서 더 많이 와야겠다라는 생각을 했습니다. 무대도 너무 좋았고요. 그리고 오늘 그 대만에서 온 피닉스와 그 루키 팀들도 너무너무 놀랐습니다. 저희가 K-팝만 많이 보다 보니까 대만에서 이런 아이돌 음악을 하시는 팀과 베트남의 아이돌 음악을 준비하고 계신 분들의 스테이지와 퍼포먼스를 보고 너무 놀라서 저희도 너무 열심히 해야겠다는 생각을 하게 됐습니다. Thank you very much. And you know, among all the audience here coming to support all the musical band, we have so many audience from Korea. They are here to support Aku from Korea. Are you there, our Korean friends? And now with Miss Vicky. Yeah. So the same question about the performance of your group, Phoenix. Awesome. Thank you. Yeah, explosive on the stage. So can you give out some comments? Is there any difference here with this time performing in Vietnam? And please give us some other comments or even some advices for our new boys. 首先就是非常感谢就是越南的邀请，这个节目的邀请，然后让 Phoenix 在其实下个月10月8号是他们就是成团3周年，然后可以在成团3周年前，然后来到越南首次演出，我觉得非常的荣幸。然后我们就是有一首歌曲的歌词是这样讲的，就是上山下海每个景点都踩，然后很谢谢就是粉丝们就是愿意来到越南，然后支持他们演出。然后新兵团的部分，我觉得他们一点都看不太出来是选秀节目的选手，因为我觉得他们的舞台非常的成熟。Xin được cảm ơn những chia sẻ của chị Vicky và có lẽ là cả những lời khen mà chị Vicky và Mr. Han Chung Soo đã dành cho nhóm tân binh thăng cấp của Việt Nam. Và chúng tôi hy vọng là sẽ có nhiều lần hơn nữa được chào đón các anh chị đến với các sân khấu của Việt Nam. Và bây giờ để trực tiếp thể hiện cho tình cảm ấy đến từ đại diện của Việt Nam thì chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ gửi tặng những bó hoa thay cho tình cảm của ekip sản xuất đến từ Việt Nam, gửi đến sự nhiệt thành với những phần trình diễn của Phoenix và Aku. Xin mời. Và chúng ta cùng chào đón sự quay trở lại của 3 nhóm nhạc tài năng. So let's welcome back on stage our boy groups, Phoenix, Aku, then the last one, Show It All Vietnam. Một lần nữa chúng ta hãy cùng gọi tên thật to ạ. Phoenix và nhóm nhạc tân binh thăng cấp Việt Nam. Một lần nữa xin được chúc mừng cho tất cả các nhóm nhạc đã có những phần trình diễn bùng nổ trên sân khấu, khép lại công diễn 3 trong những niềm vui, những niềm hạnh phúc vì chúng ta đã đốt cháy được hết mình. Kết quả có như thế nào thì điều quan trọng nhất vẫn là chúng ta đã mang đến những giá trị tuyệt vời nhất bằng âm nhạc để gửi đến cho quý vị khán giả.
Các bạn khán giả thân mến, hãy tiếp tục đón xem và ủng hộ chương trình Tân binh toàn năng 2025 với những bất ngờ sắp tới. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt. 1, 2, 3. Xin chào tạm biệt. Uầy, 100. phải không vậy? Phải 100 cái không? Bà em thích ơi. Thích về được không? Được. Hít xuống thử xem. Đó. Hít mà khớp kêu rắc rắc luôn. Cái này phải hít được 15 cái. Rồi. Yếu thế. Ra hết đi. Ra làm thử hết nhanh đi. em. Thế được bao nhiêu cái? Thích thì chiều. Thì cùng gãy đây. Chuyện đấy bao nhiêu? Nhìn đây này. 105 cái hồi nãy mới hit đó. Đúng form luôn nhá. À, đúng form luôn. Đúng form luôn. 6. Nguyên nãy hit bao nhiêu? 105. Xuống sau vào. Sau vào. 9. Wow. Ui, Sao thở rồi? giỏi đấy. Ê, bây giờ tưởng tượng mà tụi mình ở chung với nhau chắc vui lắm nhỉ? Rồi, tưởng tượng gì nữa anh ơi. Show tương tác gõ cửa nhà Mỹ Nam đang sùm bên Mango Plus kia kìa. Không chỉ ở chung với tụi mình mà lại còn tương tác trực tiếp với fan xoài nữa. Ai thích vô xem nhá là có thể nhập vai làm bạn cùng nhà của tụi mình nữa. Wow. Nói mà nghe mà FOMO nha. Nhớ cái visual đỉnh cao của anh Hiếu lúc mà ngồi ở bể bơi rồi. Visual nam thần rồi. Dữ. Anh nhớ mấy em cún em mèo ở nhà mình ấy. Nhớ nữa nha. Nhìn vậy mà không nghĩ là Cường Bạch lại mê cún dữ luôn á. Còn anh Quan là hoàng tử xốp bó. Làm như hai ông không nhớ vụ hai ông cãi nhau trong cái nhà chung. Cái đó chỉ có những bạn có tài khoản SVIP của Mango Plus mới được biết thôi. Không được biết ở đây. Bí mật. Trời, anh thú thật luôn nhá. Là anh đã mua tài khoản SVIP của Mango Plus để xem show gõ cửa với Mỹ Nam rồi đấy. Và anh cũng đã cày hết tất cả các nhánh của câu chuyện rồi. Cũng cuốn phết đấy. Không cuốn sao được. Lần đầu tiên mà có show tương tác mà các bạn có thể nhập vai trở thành bạn cùng nhà với tụi mình. Tương tác mà lại còn được chọn cốt truyện nữa. Chất lượng nha. Thôi, đi, phải cho mấy anh em kia coi mới được. Ok, let's go. Mét anh Hiếu làm gì em? Anh làm gì em đâu. Xin đừng cãi nhau. Nhớ đồ ăn ở quê quá à. Ngon điên lên. Huế cũng ngon. Huế ăn siêu đã luôn. Bún bò Huế ở Huế nó khác nhiều. Khác nó nhiều. đậm vị hơn á. Đã vậy. Bò rồi bún mắm thì đủ thể loại bún ở Huế luôn. Lót ở đâu vậy? Bên kia. Chưa đói. Anh thấy cái tô này gật úp dưới này lên này. Rồi úp dưới cái đít tô. Hey. Rồi có kết quả của Nguyễn Ba. Ăn nhanh, tốc độ lên. Ăn phải nhâm nhi. Ngâm nhí. Cái thằng này không ăn mà cứ gấp cái hối người ta. Thì không ăn mới hối chứ. Ăn thì hối làm gì? Thế mày ra đây ngồi làm gì mà mày lại hối? Uống nước này. Nhớ à? Vào ấp ngủ à? Nhìn anh em ăn là đủ ngon rồi. Nhìn ăn là ăn vui rồi. Nghe thương thế. Nguyên ơi. Đây là hai bên mày gọi tao bằng anh. Ủa? Còn tên Sao mày là mắc nê? Tao là anh mà. anh lưng anh. Đây ngồi với Hữu Sơn với Quân Bi. Anh tưởng là Quân Bi hơn tuổi Hữu Sơn. Tôi ra 2k2 bằng tuổi nhau à? Nhưng mà thích gọi bằng anh. Quân Bi nhỏ hơn Sơn hả? Cả tháng thôi. Đúng bằng tuổi. Hello mày đứa. Bố.
Tao qua ngủ được không? Ngồi đi. Anh cứ biết ngồi đây anh. Ngồi đi. Rồi. Anh còn mua nước cho mấy đứa uống ấy. Đã vậy. Em xin. Bồi bổ thêm tí hoa quả vào đi. Vitamin ạ. Vitamin. Mấy đứa kia đâu rồi? Dạ đang chuẩn bị. Đang Em uống gì? Dưa hấu. Mà hầm nó là cái gì vậy? Nghe chắc táo. Anh uống dưa hấu không anh? Anh uống cái này là xanh. Là gì đấy? Chắc ổi hả? Qua ngủ được không? Dạ được. Nằm cái là ngất luôn. Ngủ giấc no nê rồi đúng không? Dạ vâng. Không gội đầu luôn. Không gội đầu luôn. Không gội đầu luôn. Về trễ quá không biết gội đầu. 2 giờ mới về tới. 2 giờ mới về. Hello. Uống nước này mấy đứa? Dạ vâng. À, Cảm ơn anh. dưa hấu cho Sơn. Em xin. Uống không ạ? Nó nói gì vậy anh Long? Ôi. Cho anh biết. Gì vậy? Táo à? Chém thử. Tay ông nào đây? Ai á? Tôi đoán. Thì anh đoán mà. Có. Nè, uống đi Quân. Trần bây giờ ăn chưa hay là? Vâng. Bây giờ ăn chưa? Em mới ăn sáng thôi. Ăn sáng lúc 10 à? Ăn trưa luôn rồi bây giờ. Anh cũng nghe mọi người bảo là chắc hôm nay mấy đứa phải ngủ đến trưa. Thì cho ngủ đi cho nó sướng. Ăn xong sẽ đi nhận kết quả ngày hôm qua. Hy vọng là trộm vía. Xin mời các bạn tân binh thăng cấp và nhà sản xuất toàn năng Subin di chuyển vào sảnh chính để nhận kết quả công diễn 3. Căn phòng quen thuộc. Ủa? Cái gì đây? Gì đây? What's that? Ủa sao có 6 hộp vậy ta anh Hiếu? Tại sao có 6 hộp? Chúng tôi có 12 người mà. 11 người sao có 6 cái hộp à? Rồi 6 người nào debut đâu giơ tay đi. Hay đây là lại tặng đồng phục tiếp. Bởi vì mỗi khi có cái hộp thường sẽ có đồng phục. Một bộ mới. Nhưng mà hôm nay có ai dẫn chương trình không ta? Hay là anh em mình tự dẫn chương trình ra? Thôi Hiếu ơi! Thôi Hiếu ơi! Mình đừng làm liều nữa Hiếu ơi. Thôi về chỗ ngồi đi, không dám đụng đâu. Ai đụng vô là bị đóng băng đó. Về chỗ. Vị trí. Ôi lạnh. Ê sang cái này đi anh ngồi này không? Dạ thôi được rồi. Lạnh không? Lạnh thì qua bên kia. Dạ không có lạnh, ý là Không bên kia lạnh hơn. bên kia lạnh hơn. Để chỉnh cái quả lại đi. Trốn mùi theo năm tháng. Lạnh quá. Chưa lạnh đấy. Anh bảo lạnh rồi mà không nghe. Đấy, cho nó quay ra chỗ khác là được. Xin chào. Đến hẹn lại lên. Xin chào mừng nhà sản xuất Toàn năng Suvin và chào mừng 11 bạn tân binh thăng cấp đã quay trở lại với sảnh chính sau một đêm diễn công diễn 3 vô cùng bùng cháy. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với phần kết quả của đêm công diễn 3. Xin mời tất cả mọi người ngồi ạ. Hay là quay mặt cho ông đi. Thì có kết quả rồi quay ra. Sợ thế. Có vẻ là ngày hôm nay mọi người có rất là nhiều năng lượng bởi vì đã được nạp vitamin bởi thầy Subin rồi phải không ạ? Ôi chút thôi, không đáng. Vậy thì không biết là sau đêm công diễn 3 mọi người đang có cảm xúc gì đặc biệt trong lòng không? Chúng ta sẽ đến với đội trưởng Cường Bạch. Cường Bạch có thể chia sẻ một chút không về đêm công diễn vừa rồi? Với đêm công diễn hôm qua thì với bản thân mình thì mình cảm thấy rất là tự hào và mọi người đã hoàn thành trọn vẹn cả 3 bài hát với đủ tất cả số thành viên trong nhóm. Nhưng mà về gọi là phần trăm hài lòng với tư cách là một nhóm trưởng thì Cường Bạch có thể đánh giá là bao nhiêu phần trăm không? Chắc là khoảng 90 đi ha. 90%. Tự tin một chút ha. Một con số rất tự tin. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với Minh Quân, là nhóm trưởng của công diễn trước, cũng là một thành viên đã được phá băng thành công ở công diễn 3. Thì không biết cảm xúc của Minh Quân là như thế nào? Cảm thấy được đứng diễn vòng 2 ở công diễn 3 có đã không? Sau khi gọi là lạnh cứng người ở cái vòng kia thì em thấy em hạnh phúc lắm. Tại vì em được diễn cái bài mà em rất là thích. Em nghĩ là dù kết quả như thế nào thì
nó cũng đã làm mãn nguyện được cái ước mơ cũng như là cái khát khao được diễn một cái tiết mục hay của em rồi. Chúc mừng Minh Quân đã được phá băng thành công, cũng như một tràng pháo tay thật lớn dành cho 11 bạn tân binh Thanh Cốc vì đã hoàn thành xuất sắc vòng 1 của công diễn 3 và các bạn đã vượt qua thử thách của vòng 1 công diễn 3 phải không ạ? Một tràng pháo tay được không ạ? Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với phần điểm chi tiết của vòng 1 công diễn 3. Số điểm đó như sau. Tại vòng 1 công diễn 3, điểm chi tiết của 3 nhóm nhạc đã trình diễn như sau. Điều đó đồng nghĩa với việc các bạn đã vượt qua thử thách với mức thử thách 113,1% ạ. 115 là thật sự nhờ có cái thẻ ấy. Không có cái thẻ này toi cơ thật sự. May một cái tấm thẻ. Đúng như ông cha ta nói, đấy là đoàn kết là sức mạnh. Thật sự thì ở lần công diễn 3 lần này, bọn em đoàn kết hơn tất cả những vòng công diễn trước. Bọn em cùng một mục tiêu, đó là phải giải cứu được những người anh em. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến đến với phần công bố kết quả vòng 2 công diễn 3. Và điều quan trọng hơn hết là nếu thất bại một trong 2 tiết mục, 3 tân binh có số điểm bình chọn cá nhân thấp nhất sẽ nguy hiểm. Và ở công diễn này, nguy hiểm sẽ đồng nghĩa với việc sẽ có tân binh bị đóng băng và có tân binh sẽ bị loại. Tất nhiên là sẽ không thể nào giữ được 11 thành viên đến tận cuối cùng được. Nhưng mà em vẫn luôn hy vọng là mọi người sẽ đi cùng với nhau, ít nhất đến tận chung kết. Thảo Tâm xin phép được mời tân binh Cường Bạch và tân binh Phúc Nguyên sẽ là 2 đại diện của các tân binh nhận kết quả của vòng 2 công diễn 3. Tân binh Cường Bạch sẽ nhận kết quả của tiết mục Vocal và tân binh Phúc Nguyên sẽ nhận kết quả của tiết mục Performance. Các bạn sẵn sàng chưa ạ? Xin mời các bạn ạ. Đi lẹ về lẹ nha, tò mò lắm. Đi về nha. Phúc Nguyên. Sự ồn ào nó không còn nữa. Nó là một cái sự im ắng đến mức tột cùng luôn. Bởi vì em nghĩ rằng là trong thâm tâm mỗi người ai cũng lo rằng là đồng đội của mình sẽ phải đi về. Vậy nên là chỉ biết mà mong mọi chuyện sẽ ổn và mọi thứ sẽ được như kỳ vọng của những người anh em. Anh Huy không qua thua đâu. Em cũng có niềm tin là ông sẽ là 2 bài sau của mình cháy quá. Là bố sao hy vọng. Cô đổ con. Hy vọng thôi. Nhưng mà nếu như mà mình thắng cả 2 bài nhưng mà cái điểm cá nhân thấp nhất thì vẫn bị đóng băng, đúng không? Không, thắng là thắng chứ không đâu đóng băng nhé. Thất bại vocal hoặc là perform thì mới bị Nam Mô Di Đà Phật. Một cái cảm giác gì đấy nó trong lòng em chưa bao giờ muốn thắng như lúc này ấy. Rất là hy vọng cả 2 phần trình diễn của tụi em đều giành chiến thắng để có thể bảo toàn được tất cả các anh em. Lại là lá thư đấy. Và ngay bây giờ kết quả sẽ đến với tay của nhà sản xuất Toàn Năng Subin ạ. Anh Bóc à?
Wow, vượt mức thử thách thành công. Win kìa. Thắng từ bữa làm lành rồi. Từ từ. Thắng được 2 vòng cơ. Mới có 1 vòng. Rồi. Chỉ cần một bước nữa thôi là tụi em sẽ đạt được những cái thứ mà tụi em mong muốn. Thở phào nhẹ nhõm được một xíu, nhưng mà nó chỉ mới là nửa cái kết quả thôi. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Fan cứng là bé Năng, vậy fan cứng phải nhập hội xoài nha. Mọi người là tải Mango Plus về đã săn vote khủng mỗi ngày chưa? Nhanh đi nha, chậm ngày nào á là mất vote ngày đó đó. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3 đang mở bán vé chính thức trên Ticket Box. Năng Tổng, series đồng hành cùng Tân binh toàn năng giai đoạn chính thức, phát sóng lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên YouTube Year One Show. Mức thử thách đã chọn 100%. Mức thử thách đạt được 99,6%. Kiểu số anh toàn bốc vào mấy cái kiểu nó tin buồn không, ít khi được tin vui lắm. Anh bốc phải cái kia. Em bất ngờ và sốc, cực kỳ cảm thấy là có lỗi. Có lẽ là mình làm chưa đủ tốt. Không sao. Em nghĩ là các bạn đã làm rất là tốt rồi, vì chỉ thiếu một chút gì đấy may mắn nữa thôi là tụi em có thể giành chiến thắng, bởi vì là cái con số 0,4 là một con số nó rất là bé và 4 người vote nó khiến cho bọn em cảm giác là nó rất là tiếc. Cái cảm giác mà như kiểu mình sắp chạm được đến đích rồi nhưng mà thiếu một chút may mắn. Nó như một cái chuyến tàu lượn ấy, nó cứ đi lên rồi lại đi xuống, đi lên rồi lại đi xuống. Nó cho mình cảm giác hạnh phúc khi mà mình được nhìn thấy các em đoàn kết và cùng cứu được những thành viên mà bị đóng băng. Thế xong ngày hôm nay khi mà niềm vui nó chưa được bao lâu thì mình nhận một cái kết quả thất bại. Nó cũng giống như một cái vòng xoay của cuộc đời ấy. Khi mà bạn đi trên một cái con đường nó quá bằng phẳng thì nó sẽ phải có gập ghềnh, và những cái gập ghềnh đó nó sẽ giúp cho chúng ta nhận ra được nhiều thứ hơn. Thảo Tâm biết rằng tất cả các bạn tân binh đều đang có những cảm xúc rất mãnh liệt trong lòng. Nhưng mà hiện tại chúng tôi đã nhận được kết quả của vòng 2, công diễn 3. Và Thảo Tâm xin phép được nhắc lại như sau. Chúng ta đã thành công vượt qua tiết mục performance. Nhưng rất tiếc, chúng ta đã không vượt qua tại tiết mục vocal. Với sự thành công của tiết mục performance, vượt mức thử thách, nhóm tân binh thăng cấp đã thành công mở khóa 2 vị trí ra mắt trong đội hình chính thức tại chương trình Tân binh toàn năng. Tuy nhiên Thảo Tâm rất tiếc với sự thất bại của tiết mục vocal. Đó là kết quả mà chúng ta không mong muốn, nhưng kết quả này đồng nghĩa với việc sẽ có tân binh bị đóng băng và có tân binh chắc chắn sẽ phải ra về. Vì cái vòng vừa rồi là cái vòng mà tụi em đã chiến đấu bằng tất cả những gì tụi em có rồi.
Nên là thực sự là em đã hy vọng vào một cái kết quả nó trọn vẹn hơn. Chúng ta sẽ tiếp tục quay lại với phần công bố điểm cá nhân. Trước tiên, chúng ta sẽ đến với top 3 tân binh có điểm cá nhân cao nhất đêm công diễn 3. Xin mời mọi người hướng mắt về phía màn hình ạ. Tại đêm công diễn 3, top 3 tân binh được điểm bình chọn cao nhất trong đêm diễn. Không thể nào tưởng tượng ra được ấy. Lần này thì em lên hẳn tận top 2. Nó là một cái điều mà nó khó xảy ra, như kiểu là trúng vé số vậy đấy. Em nghĩ là trúng vé số xác suất nó có khi nó còn cao hơn là cái điều này nó xảy ra. Em cảm thấy rất là vui khi mà những cái sự cố gắng của em đang dần được mọi người công nhận. Em chạy từng công diễn một và em đang có sự phát triển dần dần. Công diễn 1 em ở vị trí gần như là bét bảng. Và đến công diễn lần này thì em bật được lên top 3. Đó là một cái điều mà giúp em có thêm động lực rất là nhiều. Hơi ích kỷ một xíu nhưng mà em luôn muốn mà mình là người giỏi nhất khi mà mình đi tới bất cứ đâu. Maybe là lần này em được khán giả yêu thương khá là nhiều. Em rất là trân trọng điều đó, nhưng mà khi mà em đạt được điều gì đó em luôn nghi ngờ bản thân. Cái cách để em chứng minh bản thân là em phải giữ điều đó, giữ cái vị trí đó đến cuối cùng. Thì em nghĩ là em sẽ xứng đáng hơn. Với hiện tại thì nó chỉ là kết quả của từng vòng thôi, nên em nghĩ là nó chưa đánh giá được gì nhiều về năng lực của mọi người. Vì là do 2 vòng trước mình đã có một cái vị trí an toàn, nên là lần này mình không thấy tên mình ở đấy nữa thì cảm thấy có lẽ nào mọi người đã dần chán mình hay không. Xin chúc mừng Phúc Nguyên, Thái Lê Minh Hiếu và Duy Lân. Đây sẽ là 3 tân binh có số điểm cao nhất tại công diễn 3. Tuy nhiên, chúng ta đều biết tân binh buộc phải dừng lại sẽ phụ thuộc vào số điểm tích lũy cá nhân tính đến công diễn 3. Và ngay bây giờ, chúng ta sẽ biết đó là những cái tên nào. Chúng ta sẽ tiến hành công bố tân binh buộc phải ra về. Hiện tại, trước mặt các bạn đang có những chiếc hộp. Các bạn sẽ đứng lên theo đúng vị trí và theo thứ tự mở hộp. Nếu bên trong chiếc hộp vẫn còn bảng tên của các tân binh thì tân binh sẽ tiếp tục hành trình. Và nếu trong chiếc hộp không có bảng tên, đồng nghĩa với việc tân binh đó sẽ phải ra về. Với lượt mở hộp đầu tiên, Thảo Tâm xin phép được mời tiến về phía sân khấu. Xin mời tân binh Phúc Nguyên ở vị trí đầu tiên ạ. Tiếp theo, xin mời tân binh Đông Quang ở vị trí thứ 2. Ở vị trí thứ 3, xin mời tân binh Cường Bạch. Ở vị trí thứ 4, xin mời tân binh Lâm Anh. Ở vị trí thứ 5, xin mời tân binh Long Hoàng. Ở vị trí thứ 6, xin mời tân binh Minh Hiếu. Em không dám nhìn anh em nào hết. Cho dù đó là bất kỳ ai thì em cũng không muốn. Cũng hơi lo là cái đợt của mình sẽ có anh Hiếu đi loại. Vì đợt có một đó có chuyện bất trắc xảy ra và anh Hiếu không được đánh giá điểm cá nhân. Và bây giờ, khi Thảo Tâm đến tới 3, cả 6 tân binh sẽ cùng mở hộp. Mời mọi người đặt tay lên hộp của mình ạ. Một, 2, 3.
Xin chúc mừng 6 tân binh đều nhận được bản tên của mình. Các bạn an toàn. Xin chúc mừng các bạn. Thì nghĩa là một trong 5 người là em, Duy, Tân, anh Sơn và anh Quân. Một trong 5 người sẽ phải là người ra về. Xin mời các bạn tân binh đặt tay lên hộp của mình ạ. Và bây giờ Thảo Tâm sẽ đếm 1, 2, 3. Khi mở hộp ra, em chỉ cần nhìn thấy cái dây thôi. Sau nhìn qua bên cạnh, một cái hộp trống rỗng đập vào mắt em. Các bạn có thể lấy bản tên của mình ra được không? Tân hả? Và bây giờ Thảo Tâm sẽ đếm 1, 2, 3. Em khóc không chỉ là mất một người thân, một người anh em, một người bạn, mà em thấy được cái sự khát khao của họ. Em thấy được cái trong ánh mắt của họ muốn đi tiếp. Họ cũng có một cái ánh mắt khát khao giống em. Em thấy được bản thân của mình trong họ. Khi mà phải ra về thì chả ai muốn cả. Cảm ơn mọi người trong thời gian vừa qua đồng hành cùng với em. Em biết em còn rất nhiều thiếu sót, nhưng mà em rất là vui vì trong hành trình này em gặp được mọi người. Cảm ơn mọi người đã giúp đỡ em trong thời gian qua. Mọi người cố gắng thay phần của em. Em cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người cố lên. Mình cầm cái tên đi. Về đi. Thực sự là nó như một cái vết dao nó cứa vào tim mình. Bởi vì lúc trước khi ở ngoài mấy anh em vẫn còn nói chuyện với nhau về những cái mà mình sẽ làm tiếp trong công diễn tiếp theo ấy. Nhưng mà chưa kịp làm thì mình đã nhận một cái kết quả như vậy. Tiếc.
Xin lỗi vì anh không bảo vệ được em. Dạ. Nhưng mà em luôn luôn là một chiến binh trong lòng anh. Em rất là giỏi. Em quá giỏi. Anh chỉ mong là em lúc nào cũng nhiệt huyết như thế. Cảm ơn anh. Gặp lại sau nhé. Cố lên. Cảm ơn chị. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã có mặt trong cái hành trình của em. Một cậu bé từ backup dancer trở thành một thần tượng âm nhạc đối với em rất là nhanh, tại vì mọi thứ đều chuyển đổi rất là nhanh. Đôi khi nó sẽ hơi ngợp một xíu, nhưng mà may mắn thay là có tất cả anh em ở đây cùng đi với em. Và tuyệt vời hơn, em đã làm việc được anh Subin, một người rất là tâm huyết và rất là thương tụi em. Mọi người nhớ giữ sức khỏe, nhớ ngủ sớm, dậy sớm để đi học đúng giờ, và cũng như là mọi người nhớ ăn uống đầy đủ. Mọi người cố gắng thêm phần của em nữa. Mọi người bây giờ rất là giỏi. Em mong là mọi người sẽ tiếp tục cố gắng ở hành trình tiếp theo. Đừng có nản lòng. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn mọi người. Weight of the world on your shoulders, always ending up the same. Crescent moons all gone home. We're all fired up, we're tangled up, we're enmeshed to the point and messed up. As the days keep rolling on, we're living in hell again. I still hold you in my arms when these days have been and gone. Time goes by, won't we keep heading round in circles, never letting go, never letting go. Thật sự em rất yêu sân khấu. Em muốn được đeo headset, em muốn được đeo đĩa để hát cho mọi người. Em muốn được chứng kiến khán giả bên dưới cổ vũ cho mình. Tự nhiên mình đang có lịch hàng ngày, mỗi buổi sáng đều được tập cùng anh em. Tự nhiên cái bỏ một ngày mình mở mắt dậy mình không còn anh em nữa. Em hiện tại chưa dám tưởng tượng đến ngày mai em sẽ thức dậy với bộ dạng như thế nào. Nhưng mà điều khiến em sẽ dễ bị trauma nhất có thể là nằm bên cạnh em là những anh em. Nằm bên cạnh em là ký túc xá ở một cái phòng có đèn màu cam, có cái bàn, có bộ sofa. Hữu Sơn, anh nhớ dậy sớm. Tại sáng nào đi học hay là đi đâu em cũng kêu anh dậy hết. Nên là em muốn anh tự giác hơn một xíu. Anh nhớ dậy sớm, đừng có để em kêu nữa. Cái giường bự quá đi. Ủa vậy nhớ xếp màn giùm. Để tôi tặng một cái gì đó cho Hữu Sơn đã. Cảm ơn Nezuko nha.
Cảm ơn Nezuko nha, chị dỗ cho kỹ. Từ đầu chương trình đến giờ Tân là người thân nhất với em. Tân cũng là người mà đi với em trong tất cả mọi công diễn, tất cả mọi stage. Gần như mọi người có thể thấy em với Tân là một cái gì đó nó như hình với bóng thì nó không tách ra được. Và bây giờ khi mà một người phải ra về nó rất là khó để đối diện. Em không có dám khóc trước mặt Tân, tại vì em sợ là khi mà Tân nhìn thấy cảnh đấy Tân sẽ buồn nhiều hơn nữa. Em muốn Tân phải yên tâm hơn và hãy cố gắng trong tương lai của Tân nữa, chứ không phải là cho người khác. Em muốn là Tân sẽ cảm nhận được cái điều đấy. Thật sự rất kỳ diệu khi em có mặt tại Tung Binh Toàn Năng, một cái nơi đã thắp lại cái ngọn lửa muốn được làm nghệ sĩ trong em. Cảm ơn ba vị mentor, bố Cây, chị Tiên và cha Subin giúp đỡ tụi em rất là nhiều trong hành trình này. Cảm ơn tất cả anh em đã có mặt ở cái tuổi thanh xuân của em. Và cuối cùng cảm ơn chính bản thân em đã cố gắng không ngừng nghỉ, đã không bao giờ nhụt chí. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Đây là cái áo em mặc khi đi casting Tung Binh Toàn Năng. Chiếc áo này cũng là người mở ra con đường cho em tại Tung Binh Toàn Năng. Và chiếc áo này cũng là khép lại hành trình của em tại đây. Cái buổi debut này hiệu nghiệm hôm nay chưa debut nổi rồi, hẹn lại hành trình sau. Xin tất cả mọi người, em là tân binh Đỗ Minh Tân, biệt danh của em là Minh Tiên. Em là top 11 tân binh thăng cấp của chương trình Tung Binh Toàn Năng Show FO 2025. Em đã rất là kiên trì và rất là mạnh mẽ, lúc nào cũng đem đến những nguồn năng lượng tích cực đến cho các bạn. Em cảm thấy em rất tự hào bản thân của em. Mỗi lần em gặp trục trặc hay gặp vấn đề gì về cảm xúc, Tân luôn là người hỏi thăm em đầu tiên. Lớp nhảy, lớp dance thì Tân chỉnh chi tiết cho mọi người, nói ra cái điểm sai. Đặc biệt là trong lớp vocal, Tân rất là cố gắng và Tân sẽ gạch chân, kiểu nhấn vào cái điểm nào. Chưa từng mắc lỗi sai nào cả và là một người rất là có trách nhiệm. Không chỉ có trách nhiệm với bản thân mình mà còn có trách nhiệm với cả những người anh em xung quanh. Cái khát khao của anh Tân nó rất là lớn. Trong cái giai đoạn mà khó khăn đó, em luôn thấy được cái ánh mắt khát khao của anh Tân. Cho dù đó là mệt nhưng mà anh thích cái sự mệt này. Anh muốn được cái sự mệt này nhiều hơn nữa. Thì đó là cái thứ mà làm em rất là đau. Và anh Subin có nói một câu mà em vẫn nhớ là trong cái bài Gương Bất Làm Lành thì anh Subin thích nhất là Minh Tân. Nào được rồi, không được. Không em muối ngày mai không tập được nữa. Mọi người ai cũng thương em hết trơn, ai cũng thương mọi người hết trơn. Đúng rồi, thì ai cũng thương mọi người mà. Nếu bây giờ mà ai hỏi tôi là tôi muốn đặt ở đâu, tôi đặt trên đây. Giờ tôi toàn năng rồi, tôi tốt nghiệp tôi toàn năng rồi. Máy bay thì gãy mất một cánh, tam ca thì mất một người, thì Aurora thì mất hết một con khỉ. Còn nhóm 1 Imita thì mất một người nhảy Express. Mong thì mọi người tiếp tục giữ tinh thần để đi tiếp và cho khán giả thấy mọi người đang rất là giỏi. Bye bye, see ya. Bye nha. Và hành trình của em kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã yêu thương em, theo dõi em. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở phiên bản tốt nhất của Minh Tiên.
Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã có mặt trong hành trình của em. Cái khát khao trong người của anh mà em rất là respect á, nó sẽ dẫn đường cho anh. Em chỉ mong là anh hãy cứ tiếp tục khát khao. Hành trình này dừng lại sẽ có những cái hành trình rực rỡ hơn ở phía trước. Khoảnh khắc chia tay vừa rồi chắc chắn không chỉ để lại nhiều cảm xúc cho tất cả các tân binh của chúng ta, nhưng tân binh toàn năng năm 2025 chưa bao giờ là một hành trình dễ dàng. Nếu như việc rời cuộc chơi là dấu chấm hết cho một tân binh, thì việc đóng băng lại là khoảng lặng đầy căng thẳng. Xin mời bảng điểm ạ. Công ba chia sẻ nguyện vọng. Hai cái bài vừa rồi thì em rất là tâm đắc và em tập và hát rất là nhiều. Xếp thứ 9 em thấy hơi thất vọng. Em biết là bản thân em sẽ còn rất nhiều thiếu sót. Huống chi là lần này em chọn sang một bài perform. Nó không phải là thế mạnh của em. Khán giả sẽ nhìn thấy được cái sự thiếu sót của em trong phần nhảy. Với điểm cá nhân này, điểm tích lũy đến hiện tại sẽ quyết định tân binh bị đóng băng. Ngay bây giờ, hãy xem bảng điểm tích lũy của các bạn. Xin mời mọi người hướng mắt về phía màn hình. Bảng điểm cá nhân tích lũy tính đến thời điểm hiện tại. Trời ơi. Là Hồ Đông Quang và Swan Nguyễn là hai thành viên sẽ bị đóng băng tại công diễn thứ 4. Sao có thể được ta? Thường lúc đó cái não em muốn nổ tung luôn. Em không, đấy là em không hiểu tại sao hai người đó lại bị đóng băng. Và điều đó em cũng rất là sốc. Em không biết tại sao. Có lẽ đến bây giờ em mới hiểu được cảm giác của Tân ở vòng trước khi mà bị đóng băng. Nó nặng nề đến mức như thế nào. Và cái việc mà mình không được học tập, mình không được đi học, mình không được trình diễn sân khấu, và cái nỗi sợ về việc là mình không được giải cứu thành công nó lớn đến mức như thế nào. Đây là một cái show sống còn, thì nó phải có tính chất sống còn trong đó, và chắc chắn biến số luôn tồn tại. Và nếu như bất kỳ một tân binh nào không may mắn nằm trong cái biến số đó, thì nghĩ đó cũng là điều dễ hiểu thôi. Em chấp nhận tất cả mọi thứ đến với em. Khá là tội lỗi. Em nghĩ là số điểm em vẫn chưa đủ để có thể vượt lên trên mọi người ấy. Nhưng mà đấy, kết quả là như vậy thì lúc đó em cảm thấy có một chút gì đấy có lỗi và một chút gì đấy buồn. Các tân binh của chúng ta, đây không phải là một kết thúc mà là một thử thách khác. Liệu đồng đội của các bạn sẽ có đủ sức mạnh để giải cứu các bạn? Điều này sẽ phụ thuộc vào sự quyết tâm và cả chiến thuật mà chúng ta sẽ thực hiện ở trong công diễn thứ 4. Hy vọng rằng nhà sản xuất toàn năng Subin và các bạn tân binh còn lại sẽ nỗ lực hơn nữa. Còn bây giờ, Thảo Tâm xin phép được chào mọi người và hẹn gặp mọi người tại các hạng mục công bố tiếp theo. Sẽ đóng băng hai thành viên này của tôi nhỉ? Mình vừa mới mất một Minh Tân, là một chiến binh rất là máu chiến, rất là mạnh. Mà bây giờ mình lại còn bị mất thêm hai chiến binh cũng rất mạnh nữa là Đông Quan và Hiệu Sơn. Mình đang rất là lo lắng cho cái công diễn 4.
Bây giờ anh nghĩ là anh em mình còn bao nhiêu thì chơi bấy nhiêu thôi. Anh em còn mất quan mất sơn trong một vòng là cũng là một cái tổn thất khá lớn với team ấy. Nhưng mà anh nghĩ là sẽ lại giải cứu được thôi. Mình phải có niềm tin thôi. Bọn em không muốn phải chịu đựng thêm một cái cảm giác là một người đồng đội của mình sẽ phải ra đi nữa, nên là bọn em cũng sẽ cố gắng hết sức để công diện 4 nó thật là hoàn thiện nhất. Giờ mấy đứa phải cố gắng cho phần của Tân thôi. Mình còn 10 người. Anh nghĩ là cuộc chơi bây giờ nó khắc nghiệt và nó có bắt đầu loại rồi ấy. Nên là mình sẽ phải cố gắng nhiều hơn so với những ngày trước. Anh nghĩ là mình không kiểu nhẫn nhơ và mình cũng thờ ơ về cái việc là kiểu mình an toàn mãi được ấy. Tại vì anh nghĩ là với cái bảng điểm cá nhân như ngày hôm nay ấy, thì anh nghĩ bất cứ ai ở trong đây cũng có thể sẽ rơi vào nguy hiểm ấy. Mà với anh không muốn mất thêm đứa nào nữa. Ít nhất là cho đến chung kết. Vòng sau là mình sẽ phải phá băng để mình cứu Sơn với cả Quan. Là mình còn 8 người. Rồi, anh em phấn chấn lên nào. Không buồn nữa. Dậy đi em. Sao anh em cố hết sức để cứu mà. Động viên nhau lên. Anh em cố hết sức để cứu. Cố lên. Anh em mình vẫn phải cố gắng thôi. Cố gắng coi như là anh em mình cố gắng thay phần của Tân luôn. Mình biết là Tân nó rất là cố gắng, nhưng mà bây giờ công việc trước mắt của anh em mình vẫn phải hoàn thành cái công việc của mình trước đã. Trước mắt là mình hướng đến cái công 4. Và anh cũng không muốn là cái việc mà mình bị mất người ấy, nó ảnh hưởng đến tâm lý của các em. Bởi vì đây là một cuộc chơi mà của đồng đội, nhưng mà nó cũng là cuộc chơi của cá nhân. Nên việc mà các em vẫn phải giữ cái phong độ cá nhân ấy, nó rất là quan trọng. Nên anh hy vọng là các anh em cùng nhau cố gắng bảo ban nhau tập luyện các thứ bài vở. Ngoài chuyện Tân ngoài ra thì anh cũng buồn một chuyện nữa là anh không nghĩ cái bài anh rất là tâm đắc là bài vocal bị thua. Rồi sao? Cố lên anh em. Cố nhá. Ok. Động viên nhau. Đi. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Alo, hệ Metro nhà xoài đã tải app Mango Plus hết chưa? Tụi mình check vào đó nha. Quét mã QR tải ngay để gặp gỡ tụi mình trên app nào. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3 đang mở bán vé chính thức trên Ticketbox. Năng ra chơi, series đồng hành cùng các tân binh cười úp cười đau giờ giải lao. 21 giờ thứ 6 hàng tuần, xem trọn mỗi tập trên YouTube Year One Entertainment. Xin chào nhà sản xuất toàn năng Subin đến với vườn hoa góp ý. Trước mặt là 2 chậu hoa chứa đựng những lời nhắn từ các bạn khán giả gửi đến cho nhóm tân binh. Chậu hoa đỏ là những lời khen ngợi, chậu hoa cam là những lời góp ý phê bình. Nhà sản xuất toàn năng Subin
sẽ chọn một trong hai chậu hoa để mang đến cho các bạn tân binh thăng cấp. Xin mời anh đưa ra lựa chọn. Nếu mà chọn chậu hoa màu đỏ sẽ là những lời khen cho các bạn tân binh. Nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ chọn chậu hoa màu cam. Tại vì mình nghĩ rằng vào thời điểm này thì các tân binh của chúng ta sẽ cần những lời góp ý nhiều hơn để có thể cải thiện bản thân cũng như là tốt cho các vòng thi sắp tới. Sao tự nhiên ngồi đây chung với nhau hết chơi gì? Không biết đâu. Anh bên kia ngồi đợi nói chuyện mà. Rồi. Cái gì thế? Alo mày đứa. Ôi hoa. Hoa. Hôm nay dịp gì đặc biệt đấy? Có hoa là điểm lành, có hoa điểm lành rồi. Hoa là điểm lành à? Chắc chưa? Ngồi xuống đã. Có phải cuốn mỗi bông hoa mấy trăm nghìn không? 5 lít không? Trên những cái bông hoa này ấy, thì mấy đứa để ý là có những cái tờ giấy rất là nhỏ. Xét. Và Mình xét đúng không? Trị giá bao nhiêu? thì anh đã lựa chọn cái chậu bông này là cái chậu bông góp ý. Wow. Góp ý à? Có hai chậu bông, là một chậu bông khen ngợi và một chậu bông góp ý. Thì anh đã lựa chọn chậu bông góp ý bởi vì anh muốn được nghe những cái lời góp ý đến từ khán giả dành cho mấy đứa. Thì bây giờ anh sẽ mở từng cái tờ giấy này ra để xem là họ sẽ nói gì với các em nhé. Dạ. Ngộp thế. Góp ý rất là tốt. Được góp ý là tốt. Đây, lời đầu tiên này. Nói chung là mình sẽ phải chuẩn bị sẵn tinh thần là sẽ có những câu sát thương rất là cao nhá. Dạ. Có tên không anh? Có. Quỳnh Hi Hi 96. Bạn ấy nói là nhảy không đồng đều. Nhóm nhìn như mỗi người tập một bài riêng. Thì mọi người nghĩ sao về cái lời nhận xét này? Lời đầu tiên thì em muốn gửi lời cảm ơn đến Quỳnh Hi Hi, tại vì cái lời góp ý của bạn thực sự rất là cần thiết và quan trọng, và bọn mình cũng đã luôn luôn nhìn nhận ra được cái vấn đề này rồi. Tại vì mỗi người đây là từ rất là nhiều nơi khác nhau, từ rất là nhiều ngành nghề khác nhau, xuất phát điểm rất là khác nhau, nên là cái nền tảng kỹ năng cũng sẽ có độ chênh lệch. Thành ra là bọn mình vẫn luôn luôn cố gắng để thích nghi với nhau hàng ngày. Mặc dù là có thể là những cái sự thích nghi đấy nó có chưa đủ tốt, chưa đủ nhanh để mọi người có thể nhìn nhận được nó một cách tốt nhất, nhưng mà bọn mình hứa là bọn mình sẽ luôn cố gắng để mà cải thiện nó tốt nhất mỗi ngày. Rồi đây, Cường rút lời nhận xét tiếp theo nha. Ôi cẩn thận bục gốc em ơi. Lắc thế. Rồi ok, rồi. Vâng. Lời góp ý đến từ bạn Nêu.84. Với tôi, team phải chọn thêm rapper và tập cho bài tới đi. Một bài không thể có 11 line đều hát được đâu. Team hiện tại có bạn có thể rap nhưng đặt vào tổng thể bài thì line vẫn còn bị mờ lắm. Tức là cái phần rap đang hơi bị lu mờ và nó chưa được sắc nét lắm đúng không? Yes. Thế thì anh nghĩ là để trả lời cho câu hỏi này thì anh nghĩ Lân, em đang được đảm nhiệm hầu hết những cái live rap ở trong các cái bài hát, thì em nghĩ sao về những cái lời nhận xét này? Về xuất phát điểm của em thì em cũng không phải là một người chuyên về rap. Trong quá trình đến và được mọi người tư vấn rằng là giọng của em sẽ hợp với rap hơn là và hát, thì em cũng đang cố gắng hết mình để cũng nghe rất là nhiều bài rap để có thể học hỏi được nhiều hơn từ những chuyên gia cũng như là từ những ca sĩ khác. Có thể là thời gian ở thời điểm hiện tại, phần mà em đảm nhận nó chưa thực sự là làm sáng bài. Đó cũng là một phần là do bản thân em còn thiếu nhiều kinh nghiệm. Hứa với cả mọi người cũng như hứa với cả bạn Nêu84 rằng là sẽ cố gắng hết mình để có thể mang lại cho mọi người những cái tiết mục mà thu hút và chạm được đến mọi người. Tức là rap nó là hơi thở, nó là cái tiếng nói, giống như kiểu mà cách em truyền đạt cho người ta bằng cá tính của mình ấy.
em phải đặt cái gu, cái cá tính của mình, cái tiếng nói của mình, cái hơi thở của mình vào trong cái rap, thì những cái lời rap của em nó mới có sức nặng và người ta mới tin vào những cái gì mà em rap. Rồi, tiếp nha, cho chuyển sang bên này đi. Ai đấy rút đi. Ủa, Lân không rút hả? Chúc Huyền rút cho Hiểu. Rút cho Hiếu. Mình né giỏi. Câu góp ý của bạn AmJ. Nếu muốn khán giả chú ý, bạn Long Hoàng này Có tên luôn rồi. Dí ra cái này dí thẳng vào. Bạn Long Hoàng này phải thể hiện năng lượng nhiều hơn cảm xúc, ít nhất gấp đôi so với hiện tại. Em nghĩ em thể hiện cảm xúc đủ chưa? Thực ra là đây cũng là cái mà em cũng đang suy nghĩ rất là nhiều và em cũng chưa biết kiểu phải thay đổi như thế nào ấy để cho khán giả cảm nhận được. Anh gợi ý cho em nhé. Em biết thường thường thì cảm xúc thì nó sẽ đến từ đâu và nó lấy từ đâu? Em nghĩ là từ trải nghiệm. Chính xác. Cảm xúc phải lấy từ trải nghiệm. Mình phải có trải nghiệm nhiều, mình phải có đủ cung bậc cảm xúc. Bởi vì thực sự là nếu mà một người người ta gọi là khô khan khi mà người ta không có quá nhiều trải nghiệm, người ta không có được cái lĩnh hội được cái cảm xúc ấy. Và sau đó là họ sẽ không biết khi đặt vào một trường hợp là một cái bài hát vui hoặc là một bài hát buồn thì họ sẽ phải thể hiện như thế nào. Vậy cho nên là cái việc chúng ta đang ở trong một cái môi trường và về sau dần dần qua từng tuổi một mình sẽ có thêm nhiều trải nghiệm, mình sẽ đi va vấp trong cuộc đời và có những cái thứ mà chúng ta sẽ gọi là nó tự đến với mình ấy, thì tất cả những thứ đấy nó sẽ giúp cho các em có thêm cảm xúc và kinh nghiệm để thể hiện bài hát nhiều hơn. Thì anh nghĩ cái này Long Hoàng cần thêm trải nghiệm. Chắc là cuộc sống em màu hồng chưa có nhiều trải nghiệm. Maybe. Anh nghĩ thế. Anh nghĩ là nói chung là phải vất vả hơn, sẽ đổ mồ hôi sôi nước mắt nhiều hơn, có những cái cú sốc về tinh thần, có khi là sau này bị bố đá chẳng hạn. Ngược lại rồi. À thế à? Thôi bỏ qua Long Hoàng đi. Ra bên này. Long nó bù đá nó bảo nó không quan tâm. Không suy nghĩ gì. Em không suy nghĩ gì nhiều. Thua. Bỏ tay. Cái tên dài quá. Ok. Gửi cho ai ạ? Hay là câu góp gửi ý chung? của biết đâu sáng mai quên luôn đoàn kết. Biết đâu sáng mai quên luôn đoàn kết. Đoạn kết. Quên luôn đoàn kết. Không nói ai nhưng mà nói chung. Giờ các bạn cũng bắt đầu vào con đường người nổi tiếng rồi, nhưng có vẻ các bạn chưa có ý thức giữ hình ảnh bản thân. Có ai muốn trả lời không? Theo các em thì như thế nào là giữ hình ảnh của bản thân? Có ai trả lời được cho anh câu này không? Em thì em thấy là cái việc giữ gìn hình ảnh tất nhiên là mình sẽ show hết tất cả những mặt tốt của mình ra. Và lúc mà mới xuất hiện với khán giả thì tất nhiên là mọi người luôn muốn bản thân xuất hiện với cái hình ảnh tốt nhất. Nhưng mà cá nhân em thì em cũng sẽ để một chút con người của em tiếp xúc với khán giả để mọi người có thể hiểu được là em không hề hoàn hảo và em cũng có lỗi sai, và em cũng muốn được khán giả nhìn nhận về cái
con người thật đấy của mình. Tức là theo như ý của Lâm Anh nói, tức là kể cả là em có làm một cái việc gì đấy xấu, hoặc là em không hoàn hảo, hay là em có những cái hành động nó không đúng đắn, thì khán giả cũng phải hiểu cái việc đấy cho em hả? Như cái vế đầu của em ấy là những người nổi tiếng thì thường hay show những mặt tốt ấy. Thế mặt đằng sau họ sẽ là những người không tốt à? Em thực ra em có cái ý trong đầu, ý là cũng muốn chia sẻ một góc nhìn cá nhân, nhưng mà tự nhiên đến lúc em nói thì em nhìn mặt anh Subin tự nhiên căng quá, hơi bấn loạn một tí. Là nhưng lúc ý em nói được tầm khoảng 2-3 câu rồi em chết rồi, mình nói gì ấy nhỉ, mình còn đang không hiểu mình nói gì, xong em quay ra mặt anh Subin anh thì lúc ý em nghĩ là anh Subin cũng không hiểu em nói gì. Thôi em nghĩ lại đã, em nghĩ lại thì kết nối lại cái câu của em đã, xong em nói lại. Cho em trả lời. Thì em nghĩ là biết là ai cũng sẽ có những cái mặt xấu và mặt tốt thôi, nhưng mà sẽ hạn chế những cái mặt xấu đấy, nó hạn chế xuất hiện ở trên các cái nền tảng mạng xã hội, bởi vì là nó sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến những người hâm mộ cũng như là ảnh hưởng đến bản thân mình. Mình có thể khắc phục và cải thiện nó. Ok, anh hiểu rồi. Ở đây anh biết rằng là sẽ có ít nhiều, sẽ có những cái bạn mà lần đầu tiên mình được nổi tiếng, thì các anh phải hiểu rằng là cái sự nổi tiếng ấy nó luôn luôn có cái giá của nó. Qua một cái khoảng thời gian anh hoạt động trong nghề thì anh mới nhận ra được rất là nhiều thứ. Khi mà chúng ta nổi tiếng là chúng ta đã có một cái phần trách nhiệm ở trong đấy rồi. Cái điều mà chúng ta cần phải làm ấy, đó chính là giữ mình. Trước khi mình làm cái gì, trước khi mình đi đâu, trước khi mình nói gì, trước khi mình xuất hiện, luôn luôn không được để cho khán giả có những cái suy nghĩ sai về mình. Nếu như là mình là một người có thể truyền được cảm hứng cho mọi người, giúp cho cái cuộc sống và giúp cho cái người follow mình tốt hơn, thì đấy là do cái hành động và tác phong của mình. Như mình là những cái con người mà có trái tim nhân hậu, những người hướng thiện, những ta thể hiện những cái nghệ thuật bằng một cách chân chính, thì anh nghĩ rằng đấy là những cái người mà nên tự hào về bản thân mình đã mang lại những cái giá trị tốt đẹp cho những người xung quanh và những người follow mình. Và để chốt lại thì anh nghĩ rằng là các em đang là những thế hệ nghệ sĩ trẻ đang mang trọng trách chuẩn bị cho một cái thế hệ âm nhạc tiếp theo. Anh rất là hy vọng các em ngoài chuyên môn thì các em luôn luôn là những người có trái tim và biết suy nghĩ, cũng như là có sức ảnh hưởng tốt đẹp đến các bạn fan, cũng như là những người mà yêu thương các em, dành tình cảm cho các em. Anh tin rằng là nếu như mà các em luôn luôn biết bảo ban nhau, luôn luôn hạn chế được những cái mặt xấu giống như là Hiếu và Lâm Anh nói ấy, khi mà mình biết rằng mình không tốt, nhưng những người xung quanh mình, những người anh em của mình nhìn ra được cái việc mà mình không tốt đó và có thể nhắc và bảo ban ấy, thì anh tin rằng là các em sẽ dần dần càng ngày càng hoàn thiện và mình sẽ khắc phục được những cái điểm mà chưa tốt của mình. Mình thấy cái câu mà quan trọng nhất đối với em lúc mà em nghe được thì đó là mình phải suy nghĩ đến tác phong cũng như là lời ăn tiếng nói, hành động của mình nó phải thật sự là chuẩn mực. Thì cái câu đó em thấy rất là quan trọng đối với em cũng như các anh em còn lại ngay cái tình hình lúc bây giờ luôn. Rồi, mình tiếp tục bên này nào. Quan ơi, em làm một phiếu đi. Làm một phiếu đi. Làm một phiếu đi. Rồi, câu này dành cho Cường Bạch ạ. Ôi dồi ôi. Thế rồi. Tại sao không phải là hồng trắng? Cường Bạch cố gắng nói cái này mình phải đọc rất là kỹ cả. Cường Bạch cố gắng nói chuyện rõ ra nhé. Nhiều khi anh nói em không nghe được, phải tua lại mấy lần. Này nhè. Nhè. Đấy chính là mục đích của anh. Anh muốn một người phải lắng nghe giọng của anh nghe đi nghe lại thật nhiều lần để sao nhớ hả? Xì tai. Âm mưu nói. Đùa chút thôi, thật ra là mình nghĩ một phần nào đấy nó là thói quen khi nói chuyện của mình, kiểu mình nói hơi bị lướt chữ với cả nói hơi nhanh á. Nhưng mà mình cũng đang cố gắng để cải thiện nó mỗi ngày. Mình đang cải thiện ngay cái lúc đang trả lời câu hỏi này luôn đấy.
Ok. Và rồi mình sẽ cải thiện được thôi. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Xong tí bạn xem lại tua lại. Tua lại thì thêm view. Cách tập của cái phương pháp này là rap chậm thôi. Rap chậm thôi. Rồi tiếp. Đức Duy phong độ không ổn định, cứ lượn lên xuống thất thường. Có lúc thấy dễ thương, nhiều khi tàng hình. Là sao ta? Nhưng mà em có cảm thấy mình không ổn định không? Hiện tại bây giờ em cảm thấy cái phong độ em thì vẫn ổn. Còn những ngày trước đấy nó không ổn định, nó cực kỳ không ổn định luôn, kiểu cảm xúc của em lúc vui, lúc buồn, lúc nó kiểu gì ấy. Nhưng mà vì sao lại bị gì? Em không biết. Em không biết, thực sự em không biết. Chắc là dậy thì. Nhưng mà anh nghĩ là cái tuổi đấy của em nó đang phải là cái tuổi mộng mơ, nó đang phải cái tuổi sung sức, nó là cái tuổi kiểu hưng phấn nhất chứ ta. Không, ý là dậy thì tâm sinh lý nó biến đổi mỗi ngày ấy anh. Dậy thì tâm sinh lý nó biến đổi mỗi ngày ấy anh. Phúc Nguyên cũng tầm tuổi đấy nhưng mà anh thấy nó cứ hề hề. Em Phúc Nguyên mới 19 thôi. Em trải qua giống Duy trước rồi. Thế hả? Nhưng mà trả lời về vấn đề về của Duy đi. Thì bây giờ anh nghĩ xong cái vế đầu. Thế còn cái vế sau là cứ lượn lên lượn xuống. Có lúc dễ thương, nhiều khi tàng hình. Có lúc dễ thương, nhiều khi tàng hình là do cách edit của chương trình. Cách edit của chương trình. Giờ em biết rồi. Do anh kiểm soát được cái đấy. Do cách edit của chương trình. Đúng nhỉ? Ba thẳng quá. Anh kiểm soát được cái đấy được. Vào đấy mình va vào nhau. Có cần Nathan hay sao? Đó, các chị biên tập có chuyện để nói qua đàm rồi đó. Đây là một lời cảnh báo dành cho biên tập của chương trình. Đề nghị chương trình dựng cho Đức Duy cái nào cute là phải đều đặn. Không, từ đây em nghĩ cái không ổn định ở đây là muốn nói cho Duy ở trên sân khấu á, chứ không phải ngoài đời. Thật là tại vì ở ngoài đời tụi em cũng giống Duy mà kiểu cảm xúc lúc nào cũng thay đổi, lúc buồn lúc vui, nhưng mà em nghĩ là Duy thường sẽ không ổn định trên sân khấu hơn. Kiểu mỗi người đều có một cái phong cách cũng như là một cái vai khác nhau á. Có những cái người ta không hợp, có những cái người ta hợp thì cái gì tự tin hơn đúng không? Thì nó sẽ tự tin hơn và nó sẽ sáng hơn rất là nhiều, nó thoải mái hơn rất là nhiều. Những câu này thì em cũng đọc được và xem qua rất nhiều lần rồi. Và em cũng nhận ra em cũng đang thay đổi từng ngày. Và cảm ơn bạn rất là nhiều. Ok. Hoàn tỏa, chấp nhận. Rồi bên kia. Hữu Sơn âm vực có nhưng thiếu cảm xúc. Giọng hay nhưng không hiểu sao nghe nhiều thì chán. Này là thầy vocal cũng có nói. Cái này khó trả lời thế nhỉ? Nói về cảm xúc trong lúc hát thì em sẽ là cái đứa thất thường nhất trong tất cả anh em. Em là cái đứa mà sẽ sống thiên về cảm xúc khá nhiều. Cho nên là cái việc em hát có cảm xúc trên sân khấu hay không nó cũng phụ thuộc vào cảm xúc ngay lúc đấy và những cái câu chuyện xung quanh đấy nữa của em. Em nghĩ cái mà em cần cải thiện nhất là cái sự ổn định về mặt cảm xúc ở trên sân khấu, cũng như là cái sự tiên quyết của em trong việc là phải học hát như thế nào để cho ra một cái sản phẩm cũng như là một cái stage chất lượng ổn định nhất trên sân khấu. Em rất là cảm ơn câu góp ý của bạn. Adorable, yes. Okay. Sẽ có rất nhiều người theo dõi chúng em. Và em tin chắc rằng là những cái mà khán giả muốn chúng em thay đổi là những cái mà khán giả muốn chúng em tốt hơn. Có thể là em sẽ nhảy sai, có thể là em sẽ nhảy đang còn lúng túng sân khấu, nhưng mà chỉ cần đến live hát của em là chắc chắn mọi người sẽ nhìn thấy cảm xúc của em trong lúc em hát và nó mãnh liệt như thế nào. Em nghĩ đó là cái mà sắp tới đây những cái công diễn mọi người sẽ nhìn thấy rõ nhất. Mà nghe mọi người góp ý về anh Sơn thì em cũng lấy một vài điểm để mà áp lại vào mình. Cũng đúng là khi mà một người ca sĩ mà đứng hát không ấy thì rất dễ để mà biểu hiện được cảm xúc, nhưng mà khi mà lên và kết hợp với perform thì nó khá là khó hơn. Cái sự biểu đạt cảm xúc nó phức tạp hơn. Ui dài lắm. Rồi.
Thấy chữ rồi, thấy tên rồi. Bắc cả. Đúng. Thấy tên rồi. Dài thế. Tôi muốn góp ý cho Hồ Đông Quang là bớt overthinking lại, bớt đè lên vai mình những trách nhiệm hay những thứ làm ổng mất sự feel trên sân khấu đi. Mình nhận mình 2K9 thì bớt suy nghĩ của 99 lại. Đừng nghĩ mình là anh cả nên mình phải hoàn hảo hay gì cả, chỉ cần cháy hết mình trên sân khấu thôi. Có lẽ câu động viên. Mấy trả kia Nhằm câu động viên. Câu truyền động lực. Đầu tiên thì mình cảm ơn bạn. Như em đã từng chia sẻ với anh Subin rồi, con người của em không phải là một người thích gồng gánh, thích gánh vác nhiều chuyện. Khi những cái mối quan hệ bên ngoài của em á thì đa số đều lớn tuổi hơn em hết, đa số em được bảo bọc khá là nhiều. Nhưng mà khi vào đây em không biết bằng một cách nào đó khi mà gặp anh em á, em lại có cảm giác là em muốn che chở ngược lại cho anh em. Mặc dù nó không thuộc về cái tính cách của em, nhưng đó là điều em thực sự muốn làm. Không phải là lời chê hay là lời phê bình hết, là một cái lời chia sẻ. Đối với em là một cái lời chia sẻ rất là sâu sắc. Cảm thấy thực sự rất là biết ơn luôn á. Em muốn chia sẻ đến những bạn khán giả đã yêu thương và đồng hành cùng em trong thời gian qua. Em sẽ cố gắng hoàn thiện bản thân và em sẽ không để những cái nỗi lo của em xuất hiện trên sân khấu của em một lần nữa. Ui giời ôi, chặt quá. Câu này cũng khó khăn đấy. Quân à? À đây Quân đây. Ôi, Cái này đâu, cái này nặng Quân ơi. Thấy cái chữ đó rồi. Chắc do cái aura Quân đem ra vẫn còn bị dancer quá. Không biết nói sao nữa, nhưng mà kiểu cách Quân trình diễn vẫn làm mình cảm thấy trên sân khấu là một dancer đang nhảy, chứ không phải là một idol á. Nhảy đẹp, chắc, đúng động tác, nhưng có phần hơi cứng, phải linh hoạt hơn. Bởi vì aura nó là một cái khái niệm mà nó là một cái định nghĩa nó rất là mông lung, nên là sẽ không có định nghĩa nào mà nó chuẩn nhất cho từng người. Là anh Quân cũng đã nhận rất là nhiều những cái lời chỉ trích cũng như là lời góp ý về aura idol. Em không biết rằng là cái cảm xúc của anh Quân lúc đó sẽ ra sao khi mà đã cố gắng rất là nhiều nhưng mà vẫn còn những người đang chưa công nhận. Thực ra thực ra bản thân em đã gọi là đọc những cái comment này cũng rất là nhiều. Giống như thực ra em cũng hiểu và anh Quang cũng có hay nói với em, cũng động viên em là mỗi người đều có một cái aura riêng và quan trọng là mình phải tin là mình làm được và mình tin vào cái đấy nhiều hơn ở bản thân mình. Thực ra dancer quá là do là mình xuất phát từ dancer rất là lâu rồi. Giống như mình đã đi nhảy từ 3 tuổi rưỡi. Nên là cái nghề nó quá là, nó gọi là nó ăn vào máu, là không thể thoát được. Nhưng mà em nghĩ là tại vì em có một cái ước mơ lớn hơn nữa, đó là trở thành một idol. Cái vai trò của em không hẳn gọi là sao ta, anh nghĩ rằng xuất thân từ dancer thì nó là một lợi thế mà. Anh không nghĩ nó là một cái điểm để mà ràng buộc em những cái chuyện là vì em mặc cảm em là dancer nên em không thể trở thành một idol. Cái đấy anh thấy là nó hơi vô lý ấy. Bất kể là xuất thân từ là ai đi chăng nữa thì nếu như bạn cố gắng và bạn có một cái tố chất ấy, bạn hoàn toàn có thể trở thành idol mà. Em không việc gì phải overthinking quá nhiều về việc đấy ấy. Khi mà mọi người nhận xét em như vậy ấy, thì anh nghĩ rằng là cái việc của em là em chỉ cần em phải chứng minh rằng em là có một cái sức hút của một idol và một cái thần thái đến từ khuôn mặt cũng như là cái giọng hát của em thôi. Còn lại về cái chuyện em nhảy và cái chuyện em là một xuất thân là một dancer ấy, em hoàn toàn có thể kiểu ngẩng cao đầu và em hoàn toàn có thể tự tin bởi vì em nhảy quá đỉnh. Dạ, cảm ơn. Em nghĩ là maybe do gọi là mọi người đang
nhìn em với cái mắt gọi là một dancer á, nó quá là sâu đi, nên là mọi người chưa gọi là chưa có đủ thời gian để có thể chấp nhận với một cái cương vị mới của em. Em nghĩ là như vậy thôi. Nhưng mà em nghĩ là thời gian sẽ thay đổi tất cả. Em sẽ cố gắng từng ngày để có thể giống như là hoàn thiện cái aura đồ của em nhiều hơn nữa. Em xin cảm ơn. Có 2 người. Nhắc chung thì chú ý khi lên hình hơn, chứ ngồi ngả ngốn, hạn chế chơi điện thoại trước cam nhiều nhất có thể. Reply: bà góp ý khá hay và đúng ngá. Tôi chỉ muốn góp ý thêm với Phúc Nguyên là thẳng lưng lên. Tôi chưa thấy một ai đề cập về vấn đề này của em hết. Xử lý đi. Của em luôn hả? Một thẳng lưng trả lời nhá. Ok. Lên lên. Nhưng nói chung là nhắc phát thấy nhột là phải tự nhiên người mình gồng lên liền. Xin lỗi mẹ vì không nghe lời mẹ từ trước. Mẹ cũng đã nhắc em rất là nhiều và mẹ nói là chắc chắn một ngày nào đó sẽ phải hối hận nếu mà không nghe lời mẹ thôi. Thì con hối hận rồi. Cảm ơn mọi người đã chú ý tới mình. Mọi người để ý rất là nhiều và để ý từ cái dáng đi cho tới cái cách ngồi hay là làm gì trước cam mọi người để ý, nên em rất là vui và cảm ơn đã để ý tới em nhiều như vậy. Em nghĩ là Phúc Nguyên nên học theo em, để một cái hình nền thẳng lưng lên. Em nghĩ nó cũng khá là hiệu quả. Chia sẻ cho em nhá. Để mà quen với việc thẳng lưng em phải đi, em không phải thẳng lưng cơ. Lúc đi bình thường người ta sẽ hay kiểu như này đúng không? Mà em quy không phải như này. Để cái phần ngực lên á, nó thẳng lên cho nó có thói quen đi, đúng không? Trông nó tự tin và hiên ngang hơn rất là nhiều. Nhớ là bình thường em đi em cứ như này. ngực lên là được. Nhưng mà đấy là do thói quen từ bé của em như vậy luôn. Em không biết sao tự nhiên càng lúc càng cao lên cái em lại càng gù thôi. À thế hả? Thế đứa nào cầm cái roi đi còn gì nữa. Bây giờ anh giao cho đứa nào mà thấy thằng Nguyên gù lưng thì cứ cho phát vào lưng cho nhớ. Bóp. Nói chung là em không biết có phải là em giống Nguyên không, nhưng mà kiểu em cũng bị á? Em cũng bị nhưng mà em cũng bị. Nói chung là em cũng bị á? Ôi, cao nặng quá nó hay. Cái này nó không phải là do nặng hay không mà do cái thói quen. Thực ra thì cái chiều cao trung bình của người Việt Nam thì anh cũng biết là bọn em cũng hơi vượt quá một xíu. Thành ra là những cái đồ vật không. Lý do này chết rồi, các ông chuẩn bị trở thành idol đến nơi rồi mà các ông còn bị gù lưng như này. Tới cao của em là đẹp rồi. Nói chung là bọn em cũng đang cố tập, chỉ là nó là vẫn là cái thói quen thôi. Ôi thói quen cao quá. Tôi chưa bao giờ tôi nghĩ đến một ngày lại còn flex dàn idol tân binh đi chào fan cứ như này. Nghĩ là đừng có chơi điện thoại nhiều là được. Còn một cái chơi điện thoại là lưng gù. Còn cái điện thoại thì xin lỗi mẹ rồi còn gì. Không, chơi điện thoại là gì nè, lúc nào cũng gì nè, đó ngỡ sao không gù. Không, thật ra là không nhiều đúng khi tư thế. nó điện thoại nó hơi mờ nên là mình cũng phải đúng rồi. Đổi điện thoại đi. Mà cứ dùng điện thoại cứ cúi như này ấy là nó sẽ bị gù thật luôn á. Để ý dáng đi, dáng đứng, tất cả 10 đứa. Em mong là mọi người sẽ nhìn thấy được cái sự cải thiện của tất cả anh em ở đây. Chúng em vẫn đang luôn luôn rất là cố gắng để cải thiện những cái vấn đề từng ngày, và những cái gì mọi người nói chúng em góp ý cũng như là khen chúng em ở trên mạng xã hội chúng em đều theo dõi hết. Và không phải chúng em xem đấy là một cái buồn để có thể trở nên tiêu cực hơn, mà chúng em coi đấy là một cái động lực cũng như là những cái lời góp ý chân thành để chúng em cải thiện hơn từng ngày, để thay đổi con người chúng em nữa. Nên là rất cảm ơn mọi người đã góp ý cho chúng em và 감사합니다. Anh nghĩ kiểu ví dụ mà mình hoạt động solo ấy thì có nhiều cái mình sẽ phải tự nhận ra ấy. Nhưng mà khi các em đang hoạt động là một nhóm nhạc ấy thì anh thấy rằng là cái việc mà các em tự sửa cho nhau ấy nó cũng là một cái rất là hay. Các em không nên kiểu mình giấu ấy, mình không nên giấu những cái điểm yếu của mình hoặc là những cái lỗi của mình. Nếu như mà mình nhìn ra được những cái việc đấy mà có những người ở ngay cạnh mình chỉ và sửa cho mình ấy thì mình nên cảm thấy đấy là một cái gì đấy rất là vui. Thì anh nghĩ là nó sẽ có hiệu quả mà anh em cũng rất là dễ sửa với nhau ấy. Bây giờ các em vẫn đang là những tân binh nên là hoàn toàn mình đón nhận cái đấy một cách tích cực thôi. Sau này mà khi các em bắt đầu đi ra diễn ngoài rồi ấy mà mình còn được nhận lại những cái feedback như thế nữa ấy, thì anh nghĩ lúc đấy mới thực sự đáng tệ. Ok.
Xin mời các bạn tân binh thăng cấp và nhà sản xuất toàn năng Subin di chuyển vào sảnh chính. Ở đây có một bức thư, một chậu hoa đỏ. Đây, cái chậu hoa lúc nãy mà anh bảo đây là chậu hoa khen này, nhưng mà cái chậu hoa bên này anh chọn lúc nãy là chậu hoa góp ý. Trước mặt các bạn là một lời nhắn đặc biệt từ Techcombank sinh lời tự động. Người bạn đồng hành sát cánh cùng tân binh toàn năng. Xin mời nhà sản xuất toàn năng Subin nhận lấy lời nhắn này. Ok, anh sẽ đọc thư nha. Xin chào nhà sản xuất toàn năng Subin. Xin chào các tân binh. Hành trình của các tân binh thăng cấp cũng giống như hành trình nhân rộng giá trị của Techcombank sinh lời tự động. Mỗi ngày đều bền bỉ sinh lời, vừa đảm bảo linh hoạt chi tiêu 24/7, vừa an toàn và luôn mở rộng tiềm năng bứt phá. Chính nhờ sự đồng điệu đó, chúng tôi hiểu rằng mỗi hành trình đều có thử thách, mỗi bước tiến đều cần sự động viên và góp ý. Đặc biệt trong hành trình tân binh toàn năng, mỗi thử thách không chỉ là phép thử tài năng của các bạn, mà còn là cơ hội để tích lũy từng ngày một. Chính những giá trị nhân rộng đó mới là nền móng giúp các bạn vững vàng, an tâm, sẵn sàng để bứt phá trước những khó khăn phía trước. Chúng tôi rất đề cao tinh thần của nhà sản xuất toàn năng Subin, đã dũng cảm chọn đối diện với những lời góp ý thẳng thắn để các tân binh có thể nhìn rõ hơn chính mình, để ghi nhận tinh thần không ngừng vun đắp của các bạn. Được sự đồng ý của ban tổ chức, Techcombank xin gửi tặng các tân binh món quà đặc biệt, tấm khiên an toàn. Như Techcombank sinh lời tự động với nền tảng công nghệ hiện đại, tạo nên một hệ thống vận hành bảo mật, minh bạch, vừa bảo toàn sinh lời để đồng hành cùng tân binh trên tất cả hành trình, tiếp thêm sức mạnh để các bạn vượt thử thách. Trong công diễn 4 sắp tới, mỗi vòng đấu các bạn được tặng một bông hoa đỏ. Mỗi bông hoa tương ứng giảm 2% mức thử thách. Hai bông hoa này nó không chỉ là một món quà mà còn là một lời nhắc nhở. Giống như hành trình của tụi mình mỗi ngày tích lũy một chút rồi sẽ đến lúc nở rộ thành quả. Và quan trọng nhất là mình có được sự tiếp sức để vững bước vượt qua thử thách an toàn. Đúng rồi ạ, chúng ta sẽ an toàn nếu như có một cái nền tảng vững chắc phía sau như Techcombank sinh lời tự động. Cũng bền bỉ, sinh lời mỗi ngày mà vẫn linh hoạt. Và đằng sau đó có công nghệ tích hợp với AI, hành lang pháp lý rõ ràng và quan trọng nhất vẫn là được bảo chứng bởi Techcombank. Nhận được món quà này em thấy rất là an tâm, sẵn sàng bước vào công diễn tiếp theo. Như an tâm nhận tiền lời mỗi tháng từ Techcombank vậy á. Cũng như tụi mình, dù hành trình có áp lực đến đâu, nhưng chỉ cần mỗi ngày cố gắng, mỗi ngày học thêm một điều, thì đến cuối cùng chắc chắn sẽ có một thành quả xứng đáng. Ok, hãy xem bông hoa này như biểu tượng của hành trình của sự bền bỉ, an tâm sẵn sàng bứt phá, đúng như tinh thần mà Techcombank sinh lời tự động muốn gửi gắm trong món quà này. Và anh tin rằng công diễn sắp tới, chúng ta sẽ vượt qua thử thách này và chúng ta chắc chắn sẽ an toàn. Tới khi tớ già, tớ hấp hối, con cháu tớ hỏi sao chưa chịu đi thì là do tớ chưa được Phúc Nguyên nắm tay. Nể phục Long Hoàng vô cùng vì sự kỷ luật và đức tính chăm chỉ. Không phải mọi nỗ lực đều ra hoa kết trái, nhưng mọi thành công đều cần sự nỗ lực. Sau chương trình này, mình respect Long Hoàng thêm rất nhiều. Yeah. Tôi đề nghị mọi người debut luôn 11 người đi, yêu cái brotherhood của 11 đứa. Mấy nhỏ yêu thương nhau, chơi với nhau vui vậy, đừng trách tụi nhỏ ra. Đừng tách chứ, đừng trách là cái gì. Đừng tách tụi nhỏ ra. One be our idol trói lọi mấy con gà biết gì. One be our idol trói lọi mấy con gà biết gì. One be our idol trói lọi mấy con gà biết gì. Điều quan trọng phải nhắc tới 3 lần. Cảm ơn. Nhan sắc của các tân binh sau 3 tháng thì thay đổi đẹp hơn thấy rõ, càng ngày càng tiến bộ rõ rệt. Dưới góc nhìn cá nhân, Lâm Anh. góc nhìn cá nhân là Lâm Anh xét về vocal và Duy Lân xét về vocal và cả rap.
Theo tụi tôi thì hai đứa này không có nền tảng trước, chưa qua trường lớp đào tạo. Cả Hiếu nữa. Tuy không xuất sắc nhưng sau 3 tháng, cả dance, vocal và rap đều tiến bộ rõ rệt.